잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 저희를 사랑하시는 고마우신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương chúng con. 주님의 십자가를 통해서 저희들을 구원하시고 영원한 생명을 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt và ban cho chúng con sự sống đời đời thông qua thập tự giá. 이번 구정 연휴를 통해서 가족들을 만나고 또 귀한 시간을 저희들에게 주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con thời giờ quý báu để có thể gặp gỡ và ở bên gia đình của mình thông qua kỳ nghỉ Tết. 또 우리 가족들 한 사람도 빠짐없이 또 하나님을 알고 또 하나님의 사랑 가운데 거할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để không một ai trong gia đình của chúng con là không biết đến tình yêu thương và Đức Chúa Trời cũng như ở trong tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 우리의 영적인 눈을 밝게 해주셔서 또 하나님의 역사와 마귀의 역사를 볼 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa mở sáng con mắt của chúng con để chúng con có thể thấy được công việc của Đức Chúa Trời và công việc của ma quỷ. 주님, 오랜만에 저희들 주일 모였습니다. Chúa ơi, lâu lắm rồi chúng con mới lại nhóm lại vào ngày Chủ nhật. 저희들에게 필요한 말씀을 허락해 주시고 Vậy xin Chúa Ngài ban cho chúng con lời cần thiết. 또 우리가 말씀을 붙잡고 우리의 삶을 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể bám lấy lời của Chúa mà sống. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 잠언 18장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 18 ạ. 잠언 18장 Châm ngôn đoạn 18. (12절입니다) Câu 12 ạ. 잠언 18장 12절 Châm ngôn đoạn 18 câu 12 ạ. 사람의 마음의 교만은 멸망의 선봉이요 겸손은 존귀의 앞잡이니라. Lòng tự cao đi trước sự suy bại, nhưng sự khiêm nhường đi trước sự tôn trọng. 잠언 16장 Châm ngôn đoạn 16 5절도 보겠습니다. câu 5 ạ. 무릇 마음이 교만한 자를 여호와께서 미워하시나니 피차 손을 잡을지라도 벌을 면치 못하리라. Đức Giê-hô-va ghê tởm mọi kẻ có lòng kiêu ngạo, chắc chắn nó sẽ không tránh khỏi hình phạt. 네. 교만은 멸망의 선봉이다. Ở trong Kinh Thánh đã nói rằng là lòng tự cao đi trước sự suy bại à? 교만은 멸망으로 가는 1등 공신입니다. Có nghĩa là lòng kiêu ngạo là công thần số 1 để dẫn đến con đường hủy diệt à? 예. 우리의 본성은요, Bản tính của chúng ta, 죄성을 갖고 있기 때문에 vì chúng ta có bản tính tội lỗi à? 다 교만할 수밖에 없죠. Nên là không thể không kiêu ngạo đúng không ạ? 예. 로마서에 보면은 Ở trong sách Roma, 사람은 다 거짓되다고 했습니다. ở trong đó có nói rằng loài người đều giả dối à? 우리의 본성은 Bản tính của chúng ta, 교만한 것이 우리의 본성인데요. bản tính của chúng ta là kiêu ngạo à? 예. 그 본성대로 살면 죽잖아요. Và nếu như mà chúng ta sống theo bản tính thì sẽ chết đúng không ạ? 형제들아, 너희가 육신대로 살면 반드시 죽을 것이로되. Thưa anh em, nếu anh em sống theo thể xác thì sẽ chết. 예. 그러니까 본성대로 살면은 이 교만한 삶을 살 수밖에 없고 Nếu như chúng ta sống theo bản tính của thể xác thì chỉ có thể kiêu ngạo ạ. 멸망으로 갈 수밖에 없는 겁니다. Và chỉ có thể đi vào con đường hủy diệt mà thôi ạ. 우리가 힘써 여호와를 알자. Chúng ta hãy gắng sức nhận biết Đức Giê-hô-va. 또 우리의 대제사장이신 여호와를 깊게 생각하라고 그랬습니다. Và cũng có nói rằng hãy suy nghĩ sâu sắc về Đức Giê-hô-va là đấng trở thành thầy tế lễ của chúng ta. 예수님을 깊게 생각하라. Hãy suy nghĩ về Đức Chúa Giêsu một cách sâu sắc ạ. 예수님은 겸손하신 분이기 Bởi vì 때문에 Đức Chúa Giêsu là đấng khiêm tốn ạ. 예수님을 닮아갈 때 겸손해질 수 있는 거죠. Khi mà chúng ta trở nên giống với Đức Chúa Giêsu thì chúng ta có thể trở nên khiêm tốn ạ. 그래서 아주 중요한 부분이 겸손입니다. Bởi vậy nên cái phần quan trọng ở đây đó là sự khiêm tốn ạ. 이 교만과 겸손은요 굉장히 중요한 부분이에요. Và cái việc kiêu ngạo cũng như khiêm tốn nó là cái phần rất quan trọng ạ. 야고보서에 보면은 Ở trong sách Gia Cơ ạ. 하나님이 교만한 자를 물리치시고 Ở trong đó có nói rằng Đức Chúa Trời chống cự kẻ kiêu ngạo ạ. 겸손한 자에게 은혜를 주시느니라. Nhưng ban ân điển cho người khiêm nhường.
예, 교만한 자를 물리친다고 했습니다. Chúa đã nói rằng Ngài chống cự kẻ kiêu ngạo 베드로도 똑같은 말씀을 하셨어요. Kể cả trong Phêrô Chúa cũng nói điều tương tự 하나님이 교만한 자를 대적하시되 Đức Chúa Trời chống cự kẻ kiêu ngạo 예, 겸손한 자에게는 은혜를 베푸시느니라. nhưng ban ơn cho người khiêm nhường 예, 야고보 사도가 말한 것과 베드로 사도가 말한 것은요. Giữa điều mà sứ đồ Gia Cơ nói và Phêrô nói 똑같은 단어예요. 헬라어로는 똑같은 단어입니다. trong tiếng Hy Lạp nó là cùng một cái từ 둘 다 대적한다라는 뜻이에요. Cả hai đều có nghĩa là chống cự 예, 이 얼마나 무서운 말입니까? Và đây là lời đáng sợ biết bao 하나님의 대적이 되면 Nếu như trở thành nếu như mà bị Đức Chúa Trời chống cự lại 하나님의 그 도우심을 받을 수 없을 뿐더러 thì không phải là không chỉ nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời 하나님으로부터 공격을 받는다 이런 뜻이에요. mà còn bị Đức Chúa Trời chống cự lại 예, 그러니까 하나님과 겨루어서 싸울 수 있는 사람 누가 있습니까? Và có ai là có thể chiến thắng trong một trận giao chiến với Đức Chúa Trời 그러니까 겸손한 게 정말 중요한 거예요. Bởi vậy nên sự khiêm tốn là điều rất quan trọng 예, 교만하면 Nếu như kiêu ngạo 교만은 일단 높은 거잖아요, 그죠? Kiêu ngạo tức là tự cao đúng không 예, 그 하나님의 은혜가 낮은 곳으로 흐릅니다. 낮은 곳으로. Ân điển của Đức Chúa Trời sẽ tuôn đổ xuống nơi thấp 예, 하나님은 하나님의 말씀도 물로 비유가 되고 Lời của Đức Chúa Trời cũng được ví như nước 하나님의 은혜가 강으로 또 비유가 되거든요. Và 강. ân điển của Đức Chúa Trời cũng được ví như sông 물은요 높은 도로 올라가지 않습니다. Nước thì nó không có trào ngược lên nơi cao 항상 낮은 곳으로 흘러내립니다. Mà nó luôn chảy xuống từ xuống nơi thấp 그래서 시온에 있는 그 아론의 보배로운 기름이 Dầu quý giá của Aaron 머리부터 쭉 내려오잖아요. từ của Sion chảy từ râu xuống bên dưới gấu áo đúng không 내려오는 거예요, 내려오는 거예요. Là đi xuống 그래서 낮은 곳에 거하는 사람이 하나님의 은혜를 받는 겁니다. Người ở nơi thấp có thể nhận được ân điển của Đức Chúa Trời 그러니까 낮은 곳에 있을 때 Khi mà mình ở nơi thấp 우리가 하나님을 깨달을 수 있고 chúng ta có thể nhận biết được Đức Chúa Trời. 예, 높은 곳은요 이 은혜가 내려오지 않습니다. Ở nơi cao thì ân điển không có tuôn đổ xuống được 그래서 이 교만이라는 것이 무엇인지 우리가 좀 생각해보고 Chúng ta hãy suy nghĩ xem sự kiêu ngạo là gì 우리 자신을 비춰보고 và chúng ta hãy đối chiếu với bản thân mình. 우리가 겸손한 모습을 취하는 것이 참 중요하다고 할 수 Và 있습니다. có thể nói rằng việc chúng ta mang theo một hình ảnh khiêm tốn là điều quan trọng 일단 교만의 대표는 마귀입니다. 마귀. Và đại diện cho sự kiêu ngạo đó chính là ma quỷ 그러니까 마귀는 가장 교만한 자잖아요. Ma quỷ chính là kẻ kiêu ngạo nhất đúng không 예, 이사야 14장에 보면은 Ở trong sách Ê-sai đoạn 14 내가 가장 높은 구름에 올라 지극히 높은 자와 비기리라. Ở trong đó nói rằng ta sẽ lên cao hơn các đám mây, làm cho ta giống đấng rất cao. 그 하나님을 대적했어요, 마귀가. Ma quỷ đã đối đầu chống đối lại Đức Chúa Trời 이 마귀는요 가장 낮은 곳으로 떨어졌습니다. Ma quỷ đã rơi xuống nơi thấp nhất 그러니까 이 교만한 사람은 낮아지게 돼 있는 거예요. Tức là người kiêu ngạo sẽ trở thành kẻ thấp hèn 왜냐면 하나님 낮추시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời sẽ hạ người đó xuống 이 마귀는요 그 천사죠, 천사. Ma quỷ lúc đầu là thiên sứ đúng không 예. 유다서에 보면은 Ở trong sách Jude 자기 처소를 떠난 천사라고 있습니다. có nói rằng đó là thiên sứ rời khỏi chỗ của mình 한번 유다서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Jude 유다서. Jude 요한계시록 앞에 있죠? ngay ở trước sách Khải Huyền 유다서 1장 Jude đoạn 1 6절입니다. câu 6 또 자기 지위를 지키지 아니하고 자기 처소를 떠난 천사들을 큰 날의 심판까지 영원한 결박으로 흑암에 가두셨으며 Còn các thiên sứ không giữ vị trí, từ bỏ chỗ riêng của mình thì Ngài dùng xiềng để giữ họ trong chỗ tối tăm cho đến kỳ phán xét trong ngày trọng đại. 이게 마귀를 말하는 거예요. Đây là nói về ma quỷ 자기 지위를 또 처소를 떠난 천사. Là thiên sứ không giữ vị trí, từ bỏ chỗ riêng của mình 히브리서 1장에 보면은 Ở trong Hebrew đoạn 1 그 천사는 부리는 종으로 만드셨습니다. 하나님. Ở trong đó có nói rằng Đức Chúa Trời đã kêu gọi thiên sứ làm đầy tớ phục vụ 천사는 능력이 많은데요. Thiên sứ thì có nhiều năng lực 그 위치는 부리는 섬기는
종이란 말이에요. Vị trí của thiên sứ đó là làm đầy tớ phục vụ à? 사람은요? Còn con người à? 사람은 어떻게 만드셨어요? Còn con người thì đã được tạo ra như thế nào à? 하나님은 사람을 사랑의 짝으로 만드셨죠. Đức Chúa Trời đã tạo ra con người là đối tượng yêu thương đúng không ạ? 하나님의 형상을 닮은 사랑의 짝으로 만드신 겁니다. Đức Chúa Trời đã tạo ra đối tượng yêu thương được làm ra với linh hồn giống với Đức Chúa 그래 Trời ạ. 요한일서에 보면은 Ở trong sách Giăng nhất ạ. 우리가 하나님처럼 된다고 했거든요. Có nói rằng chúng ta sẽ trở nên giống như Đức Chúa Trời ạ. 예, 하나님처럼 되는 거예요. Chúng ta sẽ trở nên giống như Đức Chúa Trời ạ. 그런데 마귀는 그것을 부러워했습니다. Nhưng mà ma quỷ thì ghen tị với điều này ạ. 자기도 사람처럼 되고 싶었어요. Ma quỷ cũng muốn trở nên giống như con người ạ. 사람이 하나님처럼 되기 때문에 Vì con người sẽ trở nên giống như Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님을 대적한 거예요. Bởi vậy nên mới đối đầu với Đức Chúa Trời ạ. 천사는 그 위치가 따로 있습니다. Có vị trí mà thiên sứ được đặt để riêng cho mình ạ. 예, 그 위치를 떠났기 때문에 Nhưng mà vì thiên sứ đã rời khỏi chỗ riêng của mình ạ, 사단이 됐죠. nên đã trở thành Satan đúng không ạ? 예수님은 반대죠. Đức Chúa Giêsu thì ngược lại đúng không ạ? 예수님은 빌립보서 2장에 보면은 Ở trong sách Philip đoạn 2 ạ, 낮추시고 낮추시죠. Ngài hạ mình thấp xuống, hạ mình xuống đúng không ạ? 종의 형체를 가져 Mang lấy thân đầy tớ 사람의 형체를 입으시고 và mặc lấy hình hài con người, 죄인으로 오시고 đến với thân phận là tội nhân, 또 십자가를 지시고 rồi vác thập tự giá. 그러니까 그 다음 구절은요. Và câu tiếp theo 하나님이 예수 그리스도를 가장 높이셨다고 나옵니다. có nói rằng Đức Chúa Trời đã đặt Đấng Christ Giêsu lên vị trí cao nhất ạ. 낮추는 사람은 존귀하게 되거든요. Tức là người mà hạ mình xuống sẽ trở nên quý trọng ạ. 이 신앙의 원리입니다. Đây là nguyên lý của đức tin ạ. 우리는 낮추는 일을 해야 돼요. Chúng ta cần phải làm cái việc đó là hạ mình xuống ạ. 그게 주님을 닮아가는 길입니다. Đấy là con đường để chúng ta có thể trở nên giống với Chúa ạ. 신앙의 기본 중의 기본이 겸손이에요. Sự cơ bản nhất trong những sự cơ bản ở trong đức tin đó là sự khiêm tốn ạ. 예레미야 Chúng ta cùng mở sách Giê-rê-mi 5장을 đoạn 5 보겠습니다. ạ. 욥기 38장 먼저 보시죠. Chúng ta mở sách Gióp đoạn 38 trước ạ. 네, 오늘은 성경을 좀 많이 찾아볼게요. Hôm nay chúng ta sẽ tìm nhiều kinh thánh ạ. 욥기 38장 Sách Gióp đoạn 38 ạ. 11절입니다. Câu 11 ạ. 이르기를 내가 여기까지 오고 넘어가지 못하리니 내 교만한 물결이 여기 그칠지니라 하였었노라. Và phán, ngươi chỉ đến đây thôi, không đi xa hơn nữa. Các đợt sóng ngạo nghễ của ngươi phải dừng tại nơi này. 네, 여기 교만한 물결이 나옵니다. Ở trong này có nói đến những đợt sóng ngạo nghễ ạ. 하나님은요 Đức Chúa Trời ạ. 선을 정해 놓으셨거든요. 선을 Đức Chúa Trời đã đặt ra đường ranh giới à? 넘어가면 안 되는 선이 있습니다. Nó có một cái đường ranh giới mà mình không có thể vượt qua nó được ạ. 예레미야 5장 Chúng ta mở sách Giê-rê-mi đoạn 5 ạ. 이사야 다음에 예레미야 Sau Ê-sai là Giê-rê-mi ạ. 예레미야 5장 22절 Giê-rê-mi đoạn 5 câu 22. 여호와께서 말씀하시되 너희가 나를 두려워 아니하느냐? 내 앞에서 떨지 아니하겠느냐? 내가 모래를 두어 바다의 계한을 삼되 그것으로 영원한 계한을 삼고 지나치지 못하게 하였으므로 파도가 흉용하나 그것을 이기지 못하며 뛰노나 그것을 넘지 못하느니라. Đức Giê-hô-va phán, các ngươi không kính sợ ta, không run rẩy trước mặt ta sao? Ta là đấng đã lấy cát làm ranh giới biển, một giới hạn vĩnh viễn không thể vượt qua. Sóng có động cũng không thắng được, biển có gầm thét cũng không tràn qua nổi. 예, 바다에 계한을 삼았잖아요. Đức Chúa Trời đã đặt ra ranh giới hạn ở biển à? 계한은 경계와 한계를 말하는 겁니다. Ở đây là ranh giới và giới hạn à? 그러니까 넘지 말아야 될 것을 말하는 거예요. Tức là nói về cái mà mình không được vượt qua. 하나님이 정해주신 위치가 있어요. Có cái vị trí mà Đức Chúa Trời đặt để mình ở đó à? 사람은 겸손한 위치에 서야 되는 겁니다. Con người phải đứng ở vị trí khiêm tốn à? 왜냐하면 그 사람은 피조물이잖아요. Bởi vì con người là tạo vật thôi à? 하나님이 정해놓으신 위치가 있는 거예요. Có vị trí mà Đức Chúa Trời đặt để mình à? 아까 교만한 물결이라고 Ở 그랬습니다. trong nãy có nói đến sóng ngạo nghễ đúng không ạ? 파도를 말하는 거죠. Là nói về con sóng đấy à? 파도가 진짜 무서워요. Con sóng rất là đáng sợ đúng không ạ? 그 큰 파도는요, Những cái đợt sóng lớn à? 이
정말 무섭습니다. thực sự rất đáng sợ à. 예, 그런데 하나님이 딱 정해 놓으셨잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã đặt ra giới hạn của nó đúng không ạ? 넘어오면 안 되는 거예요. Nó không được vượt qua đó à. 근데 요즘에 쓰나미라는 것들이 있죠. Nhưng mà dạo gần đây thì lại có những đợt sóng thần đúng không ạ? 이 마지막 때가 되니까요. Bởi vì càng đến thời kỳ cuối cùng, 다 하나님의 말씀을 안 듣기 시작하는 겁니다. tất cả đều dần không nghe lời của Đức Chúa Trời à. 그 바다는 Biển à, 넘어오면 안 되는 거예요. vốn dĩ không được vượt qua giới hạn của mình à. 육지로 넘어오면 안 되는 Nó 거예요. không 하나님 được 정하신 vượt 거. vào, nó không được đi vào trong đất liền. Đấy là 네. giới hạn mà Đức Chúa Trời đặt ra. 마지막 때가 되니까 Nhưng mà vì đến thời kỳ 이 자연도 다 하나님의 말씀을 불순종하기 시작하는 cuối cùng 겁니다. ạ, thế nên là đến cả thiên nhiên cũng không có vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ. 요즘에 이란과 러시아가 군사 훈련을 하더라고요. Dạo gần đây Iran và Nga đang huấn luyện quân sự ạ. 이게 참 신기한 것 같아요. Điều đó rất là thần kỳ ạ. 하나님 말씀대로 기록된 말씀대로 이 세상이 착착착착 움직입니다. Mọi thứ ở trên thế giới đang dịch chuyển theo y những gì Đức Chúa Trời đã phán à. 이란이랑 러시아는 아무 연관이 없는 국가들이잖아요. Iran và Nga là hai quốc gia không hề liên quan gì với nhau đúng không ạ? 근데 연합되고 있잖아요. Nhưng mà bây giờ họ đang liên kết với nhau đúng không ạ? 참 놀라운 것 Đó 같아요. là điều rất kinh ngạc ạ. 주님 오실 때가 점점 다가오는 것 같습니다. Thời điểm mà Chúa đang đến rất gần rồi ạ. 이 사울 왕도요. Kể cả vua Saul 교만했기 때문에 폐위됐죠. vì kiêu ngạo mà đã bị phế truất đúng không ạ? 예. 다윗은요 간음죄와 살인죄를 범했어요. David đã phạm tội gian dâm và giết người à? 그 도덕적인 죄잖아요. Đó là tội mang tính đạo đức đúng không ạ? 근데 다윗은 용서받았습니다. Nhưng David đã nhận được sự tha tội à? 물론 이제 다윗이 징계도 받고 Đương nhiên David cũng đã bị xử phạt à? 철저하게 회개했기 Và 때문에 đã vì là ăn năn triệt để à? 하나님 용서해 주셨는데 Nên Đức Chúa Trời đã tha thứ à? 근데 사울은 버림받았어요. Nhưng mà Saul đã bị bỏ đi à? 그런데 성경에는 사울이 도덕적인 죄를 범한 그런 내용이 기록되어 있지 않습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì lại không ghi chép những tội mang tính đạo đức mà Saul phạm à? 모르겠어요. Không biết à? 어떤 죄를 범했는지는 모르겠지만 không biết 기록이 안 됐을 수도 không biết 있고. được rằng là Saul có phạm tội gì như vậy không? Nhưng mà nói chung không có ghi chép 근데 như vậy. À? 성경에서는 사울의 교만만 부각시켜 놓고 있습니다. Mà trong Kinh Thánh chỉ nói về sự kiêu ngạo của Saul à? 모든 죄는 사실 교만으로부터 파생되는 거거든요. Thực tế mọi tội lỗi nó đều xuất phát từ sự kiêu ngạo à? 그러니까 겸손하다는 거는 Cái sự khiêm tốn này 하나님을 인정하는 거예요. có nghĩa là mình thừa nhận, công nhận Đức Chúa Trời à? 하나님 아래 내려가는 거예요. Là mình để mình ở dưới Đức Chúa Trời à? 하나님 두려워하는 거거든요. Là mình sợ hãi Đức Chúa Trời à? 그러니까 겸손한 자는 죄로부터 벗어날 수가 Bởi 있습니다. vậy nên người khiêm tốn có thể thoát ra khỏi tội lỗi à? 왜 사울은 교만해졌습니까? Tại vì sao Saul lại trở nên kiêu ngạo à? 사울은 자기 위치를 벗어났잖아요. Saul đã rời khỏi vị trí của mình à? 사울이 제사를 지냈어요. Saul đã dừng tế lễ à? 제사는 왕이라도 지낼 수가 없습니다. Nhưng mà tế lễ là cái mà kể cả là vua thì cũng không được dâng à? 그런데 그 사무엘이 오지 않으니까 Nhưng mà vì thấy mãi Samuel không đến à? 그러니까 절대 하면 안 되는 거예요. 왕이라도. Nên là Saul đã dâng tế lễ là cái mà đáng nhẽ ra đến cả vua cũng không được làm 그런데 mà. 자기가 제사 지내잖아요. Nhưng mà Saul thì đã dâng tế lễ đúng không ạ? 그러니까 그게 교만이라는 거예요. Đó chính là sự kiêu ngạo đấy à? 하나님이 허락하지 않았는데 Đức Chúa Trời không có cho phép à? 그걸 했잖아요. Nhưng mà Saul đã làm điều 그러니까 đó. 민수기에 보면은 Ở trong dân số ký à? 아론의 자손들만 제사를 드리게끔 그렇게 말씀하셨어요. Ở trong đó đã được nói rằng chỉ con cháu của Aaron mới được dâng tế lễ à? 그리고 아론의 자손이 아닌 사람들이 와서 제사를 지내면 죽는다고 Và 말씀하셨거든요. trong đó cũng có nói rằng những ai không phải là con cháu của Aaron mà đến dâng tế lễ thì sẽ bị chết à? 그러니까 위치를 벗어났고 Tức là cái việc dâng tế lễ là việc rời bỏ khỏi vị trí của mình 말씀을 벗어나는 것이 và rời khỏi 교만이다라는 거예요. lời của Chúa. Đó chính là sự kiêu ngạo à? 사울왕뿐만 아니라 Không chỉ Saul đâu ạ. 우시아라고 하는 왕도 Và kể cả vua Osia 제사를 지냈어요. cũng đã dâng tế lễ à? 우시아도 그 제사를 지냄으로 말미암아 문둥병이 걸려서 죽게 됩니다. Vua Osia vì tự dâng tế lễ nên đã mắc bệnh phóng hủi và chết à? 성경에는 저가 강성하여짐에 그 마음이 교만함으로 제사 지냈다고 했어요. Ở trong đó có nói rằng lòng vua trở nên mạnh mẽ và trở nên kiêu ngạo à?
교만이라는 것은 계한을 넘는 거야. 뛰어넘는 거야. Sự kiêu ngạo có nghĩa là vượt ra khỏi cái ranh giới, giới hạn đã được đặt ra. 고린도 후서 Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô 2. 고린도 전서 Cô-rinh-tô nhất 4장입니다. đoạn 4 6절 câu 6 형제들아 내가 너희를 위하여 이 일에 나와 아볼로를 가지고 본을 보였으니 이는 너희로 하여금 기록된 말씀 밖에 넘어가지 말라 한 것을 우리에게서 배워 서로 대적하여 교만한 마음을 먹지 말게 하려 함이라. Thưa anh em, vì lợi ích của anh em, tôi đã áp dụng những điều này cho chính tôi và Apollo để anh em học nơi chúng tôi ý nghĩa của câu đừng vượt ra ngoài lời đã chép, hầu cho không ai sinh lòng kiêu căng mà ủng hộ người này chống lại người kia. 이 말씀 밖으로 넘어가는 것이 교만이잖아요. Cái việc mà vượt ra khỏi lời của Chúa chính là sự kiêu ngạo à? 여기 이 사도 바울이 Ở trong này sứ đồ Phaolô 자기는 말씀 밖으로 넘어가지 않았다라는 có 거예요. nói rằng bản thân mình không vượt ra khỏi lời đã chép à? 이 교만한 사람들은 말씀 밖으로 넘어간다는 거죠. Tức là người kiêu ngạo thì vượt ra khỏi lời đã chép à? 자기 생각과 자기 경험을 의지하고 Dựa vào những cái suy nghĩ và cái kinh nghiệm của bản thân 말씀을 순종하지 않는 거예요. mà không vâng phục lời của Đức Chúa Trời à? 근데 겸손은 Nhưng mà sự khiêm tốn 우리를 말씀 아래로 내려가게 하거든요. làm cho chúng ta ở dưới lời của Chúa à? 모든 것의 기준은 말씀이잖아요. Tiêu chuẩn của mọi điều đó chính là lời của Chúa đúng không ạ? 말씀은 법입니다. 법. Lời của Chúa chính là luật pháp à? 말씀보다 높은 게 없어요. Không có gì cao hơn lời của Chúa được cả. 그러니까 말씀을 순종치 않는다는 거는 교만이잖아요. Cái việc mà không vâng phục lời của Chúa chính là sự kiêu ngạo đúng không ạ? 그러니까 말씀에 분명히 그렇게 돼 있는데 Rõ là lời của Chúa là như thế này à? 말씀을 지키지 않는다는 것은 Nhưng cái việc mà mình không có tuân giữ lời của Chúa, 정말 교만하다라고 하는 증거예요. đó chính là chứng cứ cho việc mình rất kiêu ngạo à? 일단 우리는 겸손해지기 위해서 Trước tiên để cho chúng ta trở nên khiêm tốn 말씀 밑으로 내려가야 됩니다. chúng ta phải để mình ở dưới lời của Chúa 말씀을 크게 여겨야 되는 거예요. Chúng ta phải xem lời của Chúa là to lớn 그 하나님이 그렇게 하신 거예요. Đức Chúa Trời đã làm như vậy 교회가 왜 큽니까? Tại vì sao hội thánh là to lớn 교회 작은데 Hội thánh thì trông nhỏ 말씀의 집이기 때문에 Nhưng mà 그렇습니다. vì đây là nhà của lời Chúa nên mới vậy 교회는 말씀의 집이라고 그랬거든요. Nhà hội thánh được nói là nhà lời của Chúa 그러니까 큰 거예요. Bởi vậy nên nó mới lớn 하나님의 말씀이 전해지기 때문에. Vì ở đây truyền giao lời của Đức Chúa Trời 그러니까 말씀과 관련된 모든 것이 큰 겁니다. Tất cả mọi cái liên quan đến lời của Chúa thì đều lớn 그걸 크게 여겨야 되는 거예요. Mình phải xem nó là to lớn 여기 5절에는요. Ở trong câu 5 그러므로 때가 이르기 전에 곧 주께서 오시기까지 아무것도 판단하지 말라. Vậy trở nên xét đoán quá sớm Hãy đợi Chúa đến 4절 Câu 4 내가 자책할 아무것도 깨닫지 못하나 그러나 이를 인하여 의롭다함을 얻지 못하노라. 다만 나를 판단하실 이는 주시니라. Vì tôi không thấy mình có gì sai trái Nhưng không vì thế mà tôi được xưng công chính Đấng xét đoán tôi chính là Chúa 3절 Câu 3 너희에게나 다른 사람에게나 판단받는 것이 내게는 매우 작은 일이라. 나도 나를 판단치 아니하노니. Về phần tôi, dù bị anh em hoặc bất cứ tòa án nào của loài người xét đoán thì cũng chẳng quan trọng gì. Chính tôi cũng không tự xét đoán mình. 여기 6절에 보면은 Câu 6 이 교만에 대해서 말씀하신 거잖아요. thì có nói về sự kiêu ngạo 그러니까 사실은 말씀이 판단하시는 거예요. 말씀. Thực tế lời của Chúa là phán đoán mình 네. 판단이라는 것은 하나님 하시는 거예요. Cái sự phán xét ở đây là Đức Chúa Trời làm 그러니까 이 사람이 판단하는 거 아닙니다. Chứ không phải con người phán xét 판단하는 것 자체가 Chính sự 교만이에요. phán xét 교만. là cái sự kiêu ngạo 입법자와 재판자가 계시는데 하나님 계시잖아요. Có đấng làm ra luật và đấng phân xử đó chính là Đức Chúa Trời 내가 재판자입니까? Chứ có phải là mình là quan tòa không 아니잖아요. Không phải đúng 그 나는 말씀을 순종하는 사람, 행하는 사람이지. Mình chỉ là người vâng phục lời của Đức Chúa Trời, là người thi hành thôi 판단하는 자가 아니라는 거예요. Chứ không phải là người phán xét 네. 그래서 교만한 사람의 특징은요. Đặc trưng của người kiêu ngạo 이 판단하는 그 많은 것을 판단하죠. là phán xét nhiều cái
그 판단은 아무것도 도움이 안 돼요. Cái sự phán xét đó nó không giúp ích được điều gì à? 사실 판단한다는 것 자체가 자기를 드러내는 겁니다. Thực tế cái việc mà phán xét là như vậy đó là việc mà bày tỏ mình ra. 아, 이거는 잘못된 거야. Cái này là sai rồi. 네. 아, 나는 다 알고 있어. Tôi biết hết rồi. 나는 옳아. Tôi là đúng. 예, 그런 이야기예요, 결국에는. Cuối cùng kết cục của nó là đang ý nói về điều này ạ. 그런데 겸손한 자는 함부로 판단하지 않습니다. Nhưng mà người khiêm tốn thì không có phán xét một cách bừa bãi à? 겸손한 자는 Người khiêm tốn à? 자기의 부족함을 너무나 잘 알기 Biết 때문에 rõ cái sự thiếu sót của mình à? 함부로 얘기하지 않아요. Nên không nói một cách bừa bãi à? 예. 교만한 자는 함부로 이야기하는 거예요. Người kiêu ngạo thì nói một cách bừa bãi à? 이 판단하지 말아야 될 이유들이 여러 가지가 있어요. Có nhiều lý do để mình không có phán xét một cách bừa bãi à? 아까 그 파도에게 계한을 주셨다고 했잖아요. Như nãy đã nói rằng Chúa đã đặt giới hạn, ranh giới cho sóng đúng không ạ? 예, 그것처럼 Cũng vậy à? 우리에게 판단할 자격을 주시지 않으셨어요. Chúa đã không ban cho chúng ta tư cách để phán xét à? 예. 우리에게 자격을 안 주셨는데 Chúa không ban cho chúng ta tư cách đó à? 그 일을 하고 있다는 것은 Mà nếu như chúng ta lại đang làm cái việc đấy à? 그 선을 넘어가는 거예요. Thì có nghĩa là chúng ta đang vượt ra khỏi giới hạn à? 하나님께 맡기라고 그랬잖아요. Chúa đã bảo là giao phó lên đúng không ạ? 예, 갈라디아서 6장에 보면은 Ở trong sách Galati đoạn 6 à? 만일 누가 범죄한 일이 드러나거든 Nếu như có ai đó bị lộ cái việc phạm tội à? 예, 자신을 돌아보라고 했습니다. Thì mình hãy nhìn lại mình trước đã. 온유한 심령으로 그러한 자를 바로잡고 Hãy dùng 자기를 돌아보라고 했어요. tâm linh khiêm nhu mà nhìn vào người đó rồi nhìn nhận lại mình à? 항상 이 신앙 생활의 초점은요 하나님과 나에게 맞춰져 있어야 됩니다. Cái tiêu chuẩn, cái tiêu điểm ở trong đức tin của mình à thì luôn phải đặt là ở mình và Chúa à? 우리는 우리가 해야 되는 일을 하면 돼요. Chúng ta chỉ cần làm việc mà mình phải làm là được à? 그게 겸손한 자예요. Đó chính là người khiêm tốn à? 다윗이 자기의 일을 했잖아요. David đã làm việc của mình đúng không ạ? 다윗은 가정 안에서 인정받지 못한 사람이에요. David là người đã không được công nhận trong chính gia đình của mình à? 사무엘이 왔는데 Trong khi Samuel đến nhà, 사무엘이 하나님의 뜻대로 이새의 집에 왔습니다. Samuel đã đến nhà của Giê-xê theo ý muốn của Đức Chúa Trời à? 우리식으로 말하면 이요한 목사님 오신 거예요. Nếu nói theo kiểu của chúng ta thì giống như là mục sư Ioan thì đến đây ạ. 우리 수요일 날 이요한 목사님 뵙죠. Mọi người cũng hay gặp mục sư Ioan vào bài giảng thứ tư đấy ạ. 그런데 그때에 Nhưng mà lúc đó 다윗은 양을 치고 있었어요. David đang chăn chiên ở ngoài đồng à? 네, 그러니까 집안에서 중요한 사람 취급을 못 받은 거예요. Tức là 다윗이. David không được người lớn coi là người quan trọng ở trong gia đình à? 다윗이 아버지의 심부름을 하러 그 전쟁터에 갔죠. 형들이 lúc đó- 전쟁하고 있는 곳에. David cũng đã đến nơi mà các anh đang tham gia chiến trận theo sự sai vặt của cha. 그때 장형 엘리압이 뭐라고 그랬습니까? Lúc đó anh trai trưởng của David đã nói gì với lại David à? 네가 전쟁을 구경하러 왔도다. Ở trong đó anh trai của David có nói rằng mày đến để xem chiến tranh. 나는 네 교만한 마음을 안다. Ta biết rõ lòng kiêu ngạo của mày. 엘리압이 그렇게 말했어요. Anh David trai 얘기. của David đã nói là Eliab đã nói như vậy ạ. 아니 오해도 받고 David lại còn bị hiểu lầm à? 다윗이 뭐가 교만해요? David thì lấy gì mà kiêu ngạo à? 엄청난 그런 나쁜 말을 많이 들은 거예요. David đã nhận phải những lời rất là xấu à? 근데 다윗은 겸손한 사람이에요. David là một người khiêm tốn à? 신경 안 썼어요. David không có để tâm đến những cái lời nói đó à? 사도 바울이랑 똑같은 거예요. Sứ đồ Phaolô cũng tương tự vậy à? 사도 바울이 그렇게 얘기하죠. Sứ 3절에 đồ 보면 Phaolô cũng đã nói như vậy trong câu 3. 너희에게나 다른 사람에게나 판단받는 것이 내게는 매우 작은 일이라. Về phần tôi, dù bị anh em hoặc bất cứ tòa án nào của loài người xét đoán thì cũng chẳng quan trọng gì. 나도 나를 판단치 아니하노니. Chính tôi cũng không tự xét đoán mình. 예, 우리 그 스스로를 자책하는 것도 안 좋은 겁니다. Cái việc mà tự trách bản thân nó cũng không phải là điều tốt à? 그 반성하고 회개하는 것이 필요한 거지. Chúng ta thì cần sự kiểm điểm và ăn năn à? 예, 뭐 자기 자신을 자책하고 너무 정죄하고 그것도 안 좋은 거예요. Còn cái việc chúng ta tự trách và định tội bản thân đó cũng là điều không tốt à? 그건 하나님이 하시는 Đó là 일이거든요. việc mà Đức Chúa Trời làm à? 예, 내 자신도 사랑할 필요가 있잖아요. Chúng ta cũng cần phải yêu thương chính bản thân mình à? 그렇죠? Đúng 우리가 không ạ? 연약한 것을 우리가 인정하고 Chúng ta cũng phải thừa nhận cái sự yếu đuối của mình à? 하나님께 부탁하는 것이 필요하지. Và dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 막 자기를 이제 아주 그 나쁜 사람으로 그렇게 정죄하고 그 지나칠 수 있습니다. Chúng ta
mà cứ định tội bản thân mình và xem mình là xấu thì cái việc đó nó có thể trở nên nghiêm trọng hơn à? 그러니까 다윗도 하나님께 딱 맡기잖아요. David đã giao phó lên cho Đức Chúa Trời à? 자기가 그 원수 갚지 않았어요. David không có báo thù kẻ thù của mình à? 하나님께 맡기는 거예요. Mà David giao phó lên cho Đức Chúa Trời à? 사울이 사무엘을 못 기다려요. Saul thì đã không có chờ được Samuel à? 7일 안에 온다고 했으면 Nếu như nói rằng sau 7 ngày sẽ đến à? 7일을 기다려야 Thì 되는데 đáng nhẽ ra Saul phải đợi đến 7 ngày à? 못 기다리잖아. Nhưng ông không chờ được à? 그리고 교만한 사람은 못 기다려요. Người kiêu ngạo thì không có thể chờ được à? 근데 다윗은요 Còn David à? 기다리잖아요. Đã chờ đợi đúng không à? 몇 년 기다렸습니까? Đã chờ đợi bao nhiêu năm đấy à? 10년 넘게 기다렸어요. Đã chờ đợi hơn 10 năm à? 사울에게 쫓겨가는 그 기간 동안에 Trong suốt khoảng thời gian bị Saul đuổi giết à? 기다리잖아요. David đã chờ đợi à? 그 겸손한 사람은 기다리는 거예요. Người khiêm tốn thì chờ đợi à? 자, 우리는 Chúng ta 이 판단할 필요가 없어요. 우리에게 판단할 자격을 주지 않았습니다. Chúa không cần phải phán xét à? Bởi vì Chúa không ban cho chúng ta quyền phán xét à? 그리고 우리는 모든 것을 알지를 못해요. Và chúng ta thì không thể nào mà biết hết mọi việc được ạ. 예, 그 재판하는 거 보셨어요? Mọi 재판 người đã xem cái việc phân xử bao giờ chưa ạ? 재판관이 아주 세밀하게 이렇게 따져가지고 재판을 합니다. Quan tòa sẽ xem xét một cách rất kỹ lưỡng rồi mới phân xử à? 다 알아야지 판단할 수 Bởi vì 있거든요. phải biết hết thì mới có thể phân xử được à? 우리는 일부분만 알잖아요. Chúng ta thì chỉ biết một phần thôi à? 우리가 다 알 수가 없어요. Chúng ta không thể biết hết được à? 우리는 드러난 거, 보여진 거 일부분만 알 뿐이잖아요. Chúng ta chỉ biết được những cái nào mà được cho ra ngoài và chỉ biết một phần thôi ạ. 모르는 게 더 많죠. Có nhiều cái mà chúng ta không biết đúng không ạ? 그래서 판단할 수가 없는 거예요. Nên là chúng ta không thể phán đoán, phán xét được ạ. 그러니까 하나님만 판단하실 수 있죠. Chỉ Đức Chúa Trời mới có thể phán xét à? 하나님 다 아시니까. Đức Chúa Trời biết hết à? 하나님이 판단하고 계셔요. Đức Chúa Trời thì phán xét à? 하나님은 감찰하시는 하나님이다 이랬어요. Ở trong Kinh Thánh đã nói Đức Chúa Trời là đứng đoái xem à? Đứng 한나, quan sát à? 한나가요. Khi mà Anne 하나님은 감찰하시는 하나님이다. Anne đã nói rằng Đức Chúa Trời là đứng đoái xem à? 다 보고 계신다는 Có 거예요. nghĩa là Ngài nhìn hết mọi việc à? 하나님이 잠잠히 계시는 것 같아도 Nhìn có vẻ như Đức Chúa Trời đang im lặng à? 다 보고 Nhưng mà 계시잖아요. thực tế là Chúa thấy hết à? 그래서 판단하지 않는 것도 우리의 믿음 중에 취해야 될 모습입니다. Bởi vậy nên cái việc mà chúng ta không phán xét đó cũng chính là một trong những cái phần mà chúng ta cần lấy cho đức tin của mình ạ. 한나가요. Anne 엘리 제사장을 판단하지 않았습니다. đã không có phán xét thầy tế lễ Eli ạ. Heli ạ. 그 사무엘상 1장에 보면요. Ở trong sách Samuel nhất ạ. 그 엘리 제사장의 두 아들 홈니와 비느하스는 Hai con trai của thầy tế lễ Heli ạ. 홈니와 비느하스는 Là Hophni 불량자였어요. và Phenia 불량자. đã 그 dâng một thứ lửa lạ lên Đức Chúa Trời ạ. 아주 교만한 사람이에요. Là người rất kiêu ngạo ạ. 예, 제사장이지만 Mặc dù là thầy tế lễ ạ. 나쁜 짓을 많이 했어요. Họ đã làm nhưng họ đã làm rất nhiều chuyện xấu à. 그런데 마침 Nhưng mà đúng lúc đấy à, 한나가 있는 그 지역의 제사장이에요. họ lại là thầy tế lễ ở khu vực của Anne à. 그러니까 한나는 Anne à, 홈니와 비느하스의 그런 잘못된 모습을 잘 알았을 거예요. đã biết rõ cái hình ảnh sai trái của Hophni và Phinea. 왜냐면 가까이 있으면 허물이 더 많이 Tại 보이거든요. vì càng ở gần thì càng thấy rõ à. 그런데 thế 그런 nhưng mà- 것을 다 알고 있는데 Mà biết hết, mặc dù biết hết à, 자기 아들 사무엘을 엘리에게 맡기잖아요. nhưng mà bà vẫn giao phó con của mình cho Heli đúng không ạ? 그러니까 하나님께 맡기는 거예요. 하나님께. Là đã giao phó lên cho Đức Chúa Trời à. 왜냐면 그 제사장이기 때문에 판단할 한나가 판단할 수가 없어요. Vì là thầy tế lễ nên là Anne không thể nào mà phán xét được à. 하나님께 맡긴 거예요. Mà bà giao phó lên Đức Chúa Trời 그게 à. 잘하는 거예요. Đó là điều làm tốt à. 그러니까 내가 해야 되는 일이 있고 하나님 해야 되는 일이 있습니다. Có việc mà mình phải làm và có việc mà Đức Chúa Trời làm à. 우리는 다윗처럼 우리가 해야 되는 일을 하면 돼요. Chúng ta phải làm việc chúng ta phải làm giống như David à. 근데 교만한 자들은요. Nhưng mà người kiêu ngạo à, 자기가 해야 되는 일을 안 해요. không làm việc mình phải làm à. 그리고 하나님이 해야 되는 일을 자기가 해요. Và mình lại đi làm cái việc của Đức Chúa Trời à. 그러니까 잘못된 거예요.
đó là điều sai trái à? 그 중에 하나가 판단하는 죄입니다. Và một trong những cái đó chính là tội phán xét à? 주께서 오시기 전까지 아무것도 판단하지 말라. Đừng phán xét gì cho đến khi Chúa quay trở lại. 왜냐하면 하나님 판단하셔요. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng phán xét à? 그냥 하나님께 맡기면 돼. Chỉ cần giao phó lên Đức Chúa Trời là được à? 야고보 3장에 보면은 Ở trong sách Gia Cơ đoạn 3, 내 형제들아 너희가 선생된 우리가 더 큰 심판을 받을 줄 알고 많이 선생되지 말라. ở trong đó có nói người làm thầy sẽ bị phán xét nhiều hơn nên đừng có làm thầy nhiều à? 선생된 nhiều 자들이 더 큰 심판 받는다고 분명히 나와 Ở 있습니다. trong đó có nói rõ là người làm thầy sẽ bị phán xét nhiều hơn à? 그거 하나님께 맡기면 되는 거예요. Mình chỉ cần giao phó lên Đức Chúa Trời là được à? 다윗 시대에 Ở trong thời của David à? 압살롬이 다윗을 반역했습니다. Absalom đã phản nghịch David à? 아시죠? Mọi người cũng biết đây à? 압살롬은 다윗의 아들이잖아요. Absalom là con trai của David đúng không ạ? 근데 그 다윗 시대에 아히도벨이라고 하는 아주 훌륭한 책사가 있었어요. Nhưng mà ở trong thời của Absalom gì thế? 다윗 시대죠. Nhưng mà trong thời của David thì đã có một người quan ạ, rất là tài giỏi, đó chính là Ahithophel ạ. 그런데 압살롬이 반역했을 때 아히도벨이 압살롬 편에 딱 쓰거든요. Nhưng mà khi mà Absalom phản nghịch ạ, thì Ahithophel đã đứng về phía của Absalom ạ. 아히도벨 아시죠? Mọi người cũng biết Ahithophel đúng không ạ? 아히도벨이 기가 막힌 전략을 모략을 이제 압살롬에게 줍니다. Ahithophel đã đặt ra một cái chiến lược rất quỷ quyệt cho Absalom đúng không ạ? 그 모략으로 압살롬이 그 모략을 선택했다면은 Và 압살롬이 그 모략을 선택했다면은 nếu- 다윗을 죽일 수 있었어요. Và nếu như mà Absalom lựa chọn cái quỷ quyệt, cái kế sách đó thì có lẽ đã giết David rồi à? 그런데 그때 Nhưng mà lúc đó 다윗의 친구였던 후세라는 또 책사가 있었습니다. cũng đã có một người bạn của David là Husai. 후세가요 다른 모략을 베풀어요. Ông đã đưa ra một cái chiến lược khác cho Absalom à? 왜냐하면 압살롬이 그 아히도벨의 모략을 선택하면 다윗 죽어요. Bởi vì nếu như mà Absalom lựa chọn cái chiến lược của Ahithophel thì David sẽ bị giết à? 그래서 다윗을 살리기 위해서 Nên để có thể cứu David à? 다른 전략을 제안한 거예요. Nên là ông đã đưa ra một cái chiến lược khác à? 압살롬은 후세의 말을 듣습니다. Và Absalom đã nghe lời của Husai à? 그랬더니 아히도벨이 어떻게 했어요? Và rồi Ahithophel đã như thế nào à? 집에 돌아가서 Đã quay về nhà 목을 매서 죽었어요. và đã treo cổ chết à? 아히도벨은 대단한 사람이에요. Ahithophel là một người rất tài giỏi à? 왜 죽었을까? Nhưng mà tại sao ông lại chết à? 압살롬이 실패할 것이라는 것을 알았던 거예요. Tức là ông biết rõ là Absalom sẽ bị thất bại à? 그러니까 죽은 거예요. Nên mới chết à? 근데 이 뛰어나고 훌륭한 사람이 Nhưng kể cả một người tài giỏi, tài ba như thế này à? 왜 다윗을 배반했냐 이거예요. Tại sao lại phản nghịch lại với David à? 아히도벨이요. Ahithophel à? 밧세바의 할아버지입니다. Là ông của Bathsheba à? 그러니까 이 다윗에게 어떤 원한이 있었던 거예요. Nên là tức là ông đã có một cái oán hận nào đó với David à? 밧세바를 취했잖아요, 다윗이. David thì đã lấy mà 그리고 Bathsheba 밧세바의 làm vợ đúng không ạ? 남편을 죽였잖아요. Và đã giết chồng của Bathsheba đúng không ạ? 그러니까 그 원한을 품은 거예요, 개인적인 Nên 원한. là Ahithophel đã đem theo một cái niềm oán hận riêng à? 예, 그리고 기회가 됐을 때 Và khi mà đến cơ hội có cơ hội 다윗을 배반한 겁니다. lúc này phản nghịch lại David à? 그런데 아히도벨이 실수했죠, 사실은. Nhưng mà thực tế Ahithophel đã sai sót à? 왜냐하면 다윗의 범죄는 하나님께 맡겨야 돼요. Bởi vì cái sự phạm tội của David thì phải giao phó lên cho Đức Chúa Trời à? 비록 다윗의 허물이 있지만 Mặc dù David có lầm lỗi à? 그걸 자기가 심판하려고 하면 어떡합니까? Nhưng mà nếu bản thân ông lại đưa ra cái sự phán xét và tự mình phán xét thì thế nào ạ? 왜냐하면 하나님이 쓰는 사람이었거든요. Bởi vì rõ ràng David là người mà Đức Chúa Trời sử dụng 그러니까 하나님께 맡길 건 맡기고 Nên cái gì mà cần giao phó lên Đức Chúa Trời thì mình cứ giao phó lên Đức Chúa Trời 자기의 일을 했으면 얼마나 Mình 좋았을까? cứ làm việc của mình thôi thì tốt biết bao 아히도벨의 실수예요. Ahithophel đã sai sót 그러니까 이 하나님께 맡겨야 되는 일들이 있습니다. Có những cái công việc mà mình cần phải giao phó lên cho Đức Chúa Trời 이 교만한 자는 자기에게는 관대하죠. Người kiêu ngạo thì khoan dung với bản thân đúng không ạ? 그러면서 다른 사람들에게는 이제 기준을 아주 좁게 잡습니다. 엄격하게 Và 잡습니다. đặt tiêu chuẩn rất khắt khe với người khác
잠언 20장에 보면은 Ở trong sách Châm ngôn đoạn 20 à? 한결같지 않은 저울추와 말은 여호와께서 미워하시느니라. 잠언 20장 10절에 Ở trong sách Châm ngôn đoạn 20 câu 10 có nói ạ. Hai thứ quả cân và hai dụng cụ đo lường, cả hai đều ghê tởm đối với Đức Giê-hô-va. 당시의 저울은요 양팔 저울이에요. Cái cân ngày đó là cân ở hai bên, cân quả hai bên ạ. 양팔 저울 아시죠? Mọi người biết cân quả hai bên không ạ? 한쪽에 추를 답니다. 추. 무게추를 다르면 이렇게 올라가잖아요. Nếu như mà mình đặt một cái vật nặng hơn ở bên này thì nó sẽ bị kênh như thế này đúng không ạ? 여기다 물건을 올려놓아요. Nhưng mà nếu để đặt đồ ở trên này, 그럼 이게 평균케 되죠? mình sẽ 수평케 một 되죠? bên là mình sẽ đặt một cái cục sắt và một bên là mình sẽ đặt đồ để cân, và khi mà đặt đồ lên thì nó bắt đầu là nghiêng trở lại đúng không ạ? 그래서 무게를 쟀잖아요. Để mình có thể đo được cái cân nặng. 이 저울추가 기준이죠, 기준. Cái tiêu chuẩn ở đây là cái cục sắt, đúng ạ? 기준을 Cái tiêu chuẩn ạ. 기준이 바뀌면 안 되는 거예요. Mình mà thay đổi thì không được ạ. 나에게도 똑같은 기준을 적용하고 Mình phải đặt cái tiêu chuẩn tương tự với mình ạ. 다른 사람에게도 똑같은 기준을 Và 적용해야죠. với người khác thì mình cũng phải áp dụng tương tự cái tiêu chuẩn đó ạ. 기준이 바뀐다니까요. Tiêu chuẩn mình không được thay đổi à? 몇 년 전에요. Mấy năm trước đây ạ. 우리 마이자매님하고 수련회 사전 답사를 갔습니다. Mọi người đã đi, 제가 thầy đã đi khảo sát thực tế với người chị em Mai ạ. 붕따오를 갔는데 Đi Vũng Tàu ạ. 거기 코코넛을 팔더라고요. Ở đấy thì có bán dừa ạ. 마이자매님이 그때 10,000동 주고 샀나 코코넛을. Hình như là lúc đấy người chị em Mai có trả 10.000 một trái thôi ạ. 그래서 저도 이제 살려고. Thế thầy cũng định đi ra để mua một trái nữa. 그런데 20,000동 달래는 거예요. Nhưng mà cái người bán hàng lại bảo thầy là 20.000 ạ. 외국인이라고. Tại vì là người nước ngoài. 아니, 기준이 달라지면 안 되잖아요. Nhưng mà tiêu chuẩn nó bị chênh lệch khác đi như vậy thì không được đúng không ạ? 그렇잖아요. 그거는 하나님이 미워하시는 거예요. Cái đó là điều mà Đức Chúa Trời ghét à? 네, 누가복음 13장도 한번 Chúng 보세요. ta cùng mở sách Luca đoạn 13. 누가복음 13장 Luca đoạn 13. 누가복음 13장 Luca đoạn 13. 15절부터 Từ câu 15 à 16절까지입니다. cho đến câu 16 à. 읽어주세요. Nhưng Chúa đáp với bọn đạo đức giả, vào ngày sa-bát không phải tất cả các ngươi đều mổ bò hoặc lừa của mình khỏi máng cỏ và dẫn nó đi uống nước hay sao? 죄송합니다. Thầy xin lỗi ạ. 14절부터 Từ câu 14 à. 회당장이 Viên quản lý nhà hội thấy Đức Chúa Giêsu đã chữa bệnh trong ngày sa-bát thì nổi giận và nói với đoàn dân rằng có 6 ngày phải làm việc, vậy hãy đến trong những ngày ấy để được chữa lành, đừng đến vào ngày sa-bát. Nhưng Chúa đáp với bọn đạo đức giả, vào ngày sa-bát không phải tất cả các ngươi đều mở bò hoặc lừa của mình để máng cỏ mà dẫn nó đi uống nước hay sao? Còn bà này là con gái của Abraham, bị Satan trói buộc đã 18 năm, lại không nên mở trói cho bà trong ngày sa-bát sao? Khi Ngài phán như vậy, tất cả những kẻ chống đối Ngài đều hổ thẹn và cả dân chúng vui mừng về mọi việc diệu kỳ mà Ngài đã làm. 예. 여기 회당장이 있는데요. Ở trong này có nói đến viên quản lý nhà hội à? 예수님께서 18년 된 병자를 고쳐주셨단 말이에요. 안식일에. Vào ngày sa-bát, Đức Chúa Giêsu đã chữa bệnh cho một người bị bệnh suốt 18 năm à? 그러니까 이 회당장이 막 화를 내는 거예요, 예수님께. Nên là viên quản lý nhà hội này đã nổi cáu với Đức Chúa Giêsu à? 예수님이 이렇게 책망하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã trách mắng lại như thế này à? 너희가 안식일에도 Dù vào ngày sa-bát, 너희 가축에 물을 먹이지 않느냐. chẳng phải các ngươi cũng cho súc vật của mình uống nước hay sao? 그런데 Thế mà 예수님이 생명을 고쳐주는데 Đức Chúa Giêsu là đấng đang muốn cứu chữa sinh mạng 거기에 대한 화를 내는 거예요. thì hắn lại nổi cáu, nổi giận à? 기준이 완전히 잘못됐죠. Tiêu chuẩn hoàn toàn sai đúng không ạ? 예, 자기가 하는 일에 대해서는 이거는 해도 돼. Về việc mình làm thì nghĩ rằng làm cái này cũng được thôi. 이건 어쩔 수 없잖아. Cái này đâu còn cách nào khác. 가축이 물을 못 먹으면 죽는데. Bắt buộc phải làm thôi, không cho gia súc uống nước thì nó chết mà. 그런데 그 18년 동안 고생했던 그
병자를 예수님 고쳐 주셨는데 Thế nhưng trong khi Đức Chúa Giêsu chữa khỏi bệnh cho người bị bệnh 18 năm 그거 거기에 대해 화를 내는 거예요. thì người này lại nổi cáu với việc đấy à? 자기의 행동은 괜찮고 남의 hành động 행동은 안 된다는 거예요. hành động của mình thì không sao nhưng hành động người khác thì lại không được à? 그러니까 기준이 같아야 되거든요. Tiêu chuẩn phải giống nhau à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그래, 좋은 것을 봐야 되는데 Tức là mình phải nhìn vào cái tốt à? 안 좋은 것만 보이는 거예요. Nhưng mà chỉ nhìn thấy những cái không tốt à? 좋은 것을 볼 수 있는 힘이 없어요. Không có sức để mà thấy những cái tốt à? 아까 물이 아래로 흐른다 그랬잖아요. Giống như nãy đã được nói rằng nước thì chảy xuống nơi thấp đúng không ạ? 예, 우리가 겸손하면 하나님이 얼마나 많은 것들을 주시는지 몰라요. Nếu như mà chúng ta trở nên khiêm tốn sẽ có biết bao nhiêu những điều tốt đẹp Đức Chúa Trời tuôn đổ cho 우리에게 chúng ta. 좋은 마음을 주셔요. Chúa sẽ ban cho chúng ta tấm lòng tốt đẹp à? 어떻게 행해야 될 것을 보여주셔요. Ngài sẽ cho chúng ta thấy được mình phải làm như thế nào à? 지혜도 주십니다. Ngài cũng sẽ ban cho sự khôn ngoan à? 우리에게 좋은 길을 보여주시고 좋은 마음을 주십니다. Ngài sẽ ban cho chúng ta và cho chúng ta thấy con đường tốt à? 근데 교만한 자에게 안 주셔요. Nhưng mà đối với người kiêu ngạo thì Chúa không ban 그래서 cho. 우리가 반드시 먼저 겸손해져야 돼요. Chúng ta phải trở nên khiêm tốn trước đã. 욥기가 쫙 이렇게 기록돼 있습니다. Gióp, sách Gióp thì đã được ghi chép một lượt à? 예, 욥은 의로운 사람이죠. Gióp là người khiêm tốn đúng không ạ? 근데 욥의 새 친구가 와가지고 Nhưng ba người bạn của Gióp 욥의 마음을 너무 힘들게 했어요. đã đến và làm cho tấm lòng của Gióp mệt mỏi hơn à? 그런데 38장부터요. Nhưng mà từ đoạn 38 trở đi à? 하나님이 욥을 책망하십니다. Đức Chúa Trời đã trách mắng Gióp à? 너는 대장무처럼 허리를 메고 내가 묻는 말을 대답하라. 너는 내가 묻는 말을 대답하라. Con hãy đáp lời ta hỏi. 그러면서 뭐라고 말씀하셨어요? Và rồi nói gì tiếp à? 네가 하늘의 법도를 아느냐? 하늘의 법칙을 아느냐? Ngươi biết luật pháp, quy luật của trời đất không? 누가 이 모든 것을 만들었느냐? Ai đã tạo ra muôn vật này? 묘성을 메어 떨게 되게 하겠느냐? Ai có thể buộc chòm sao thất tinh lại? 뭐 그 자연 우주 만물에 대해서 쫙 얘기해 Và 주시거든요. Chúa nói về vũ trụ đúng không ạ? 그런데 Thế nhưng 왜 하나님이 욥을 책망하셨을까? tại vì sao Chúa lại trách mắng Gióp à? 왜 그런지 아세요? Mọi người biết tại sao không ạ? 욥이 교만해졌거든요. Tại vì Gióp đã trở nên kiêu ngạo à? 욥이 마음 높아졌어요. Tấm lòng của Gióp đã trở nên kiêu ngạo à? 그래서 하나님에 대해서 변론하려고 했거든요. Nên là đã định tranh luận với Đức Chúa Trời à? 예, 욥기 Chúng ta mở sách Gióp, 13장입니다. đoạn 13. 욥기 13장 Sách Gióp đoạn 13, 3절입니다. câu 3. 참으로 나는 전능자에게 말씀하려 하며 하나님과 변론하려 하노라. Nhưng tôi muốn thưa với đấng toàn năng và ước ao được biện luận với Đức Chúa Trời. 그러니까 욥이 어려움을 곤란을 많이 받으니까요. Khi mà Gióp gặp phải nhiều khó khăn và hoạn nạn à? 나는 의로운데 나는 잘못한 게 없는데. Ông thấy rằng là mình công chính mà mình chẳng làm gì 아, sai. 실제 욥은 잘못한 게 없어요. Thực tế đúng là Gióp không làm gì sai à? 그런데 그 억울함이 쌓이다 보니까 Nhưng mà khi những sự oan ức đó chất chồng lên à? 너무 답답했겠죠. Ông có lẽ đã rất bức bối à? 그러니까 하나님한테 따지는 거예요. Mà ông bắt đầu tra hỏi Đức Chúa Trời à? 나는 하나님과 변론하겠다. Tôi muốn tranh luận, biện luận với Đức Chúa Trời. 하나님 왜 이런 어려움을 주십니까? Là sao Chúa lại ban cho tôi khó khăn này? 왜 이런 것들 해결해 주지 Và 않으십니까? tại sao Chúa lại không giải quyết những khó khăn này? 막 하나님께 막 원망도 해요. Và ông cũng oán trách Đức Chúa Trời à? 내가 용입니까? 내가 바다입니까? 내가 용처럼 큰 짐승입니까? 내가 바다처럼 큰 그 무한한 넓이를 갖고 있습니까? Tôi là rồng hay là biển rộng rãi như vậy hay sao? 하나님께 따지는 거예요. 이게 읽어보면은 여러 가지 말들을 욥이 하거든요. Ở đây Gióp đang tra xét Đức Chúa Trời. Ở đây đọc nhiều câu chúng ta có thể thấy được à? 네. 그런데 하나님이 이제 욥을 책망하시는 거예요. Gióp và Đức Chúa Trời đã trách mắng Gióp à? 자연 만물에 대해서 쭉 말씀하십니다. Chúa nói một loạt về tự nhiên à? 그러니까 욥이요 Và rồi Gióp à? 할 말이 딱 없어졌어요. Không còn gì để nói à? 욥기 40 Chúng ta mở Gióp đoạn 40.
40장 Sách Gióp đoạn 40. 2절입니다. Mọi người nhìn sách Gióp đoạn 39 câu 35 ạ. 변 2장 2절. Sách Gióp đoạn 39 câu 35 ạ. 40장 2절입니다. Đoạn sách Việt Nam là đoạn 39 오케이. câu 35 ạ. 예, 변박하는 자가 전능자와 다투겠느냐? 하나님과 변론하는 자는 대답할지니라. Kẻ hay bắt kẻ dám tranh luận với đấng toàn năng sao? Người nào kiện cáo Đức Chúa Trời, hãy trả lời đi. 이 하나님과 변론하는 자 누구예요? 욥이잖아요. Ai là người tranh luận với Đức Chúa Trời ạ? Đó là Gióp ạ. 예, 그러니까 이제 그 욥기 38장 9장에 하나님이 자기에 대해서 쫙 설명해 주시니까 Nên khi mà Đức Chúa Trời giải thích ở trong sách Gióp đoạn 38 ạ, một lượt đấy ạ, 어떻게 됐어요? thì rồi thế nào ạ? 4절. Trong câu 37 ạ. 나는 미쳐나오니 무엇이라 주께 대답하리이까? 손으로 내 입을 가릴 뿐 이로소이다. Con vốn chẳng ra gì, còn biết lấy lời nào để thưa với Chúa, con chỉ biết đưa tay che miệng. 겸손해졌잖아요. Gióp đã trở nên khiêm tốn đúng không ạ? 이 교만한 사람 말이 많아요. Người kiêu ngạo thì nói nhiều à? 디모데전서 6장에 보면은 Ở trong sách Timôthê nhất đoạn 6 à? 저는 교만하여 아무것도 알지 못하고 변론과 다툼을 좋아하는 자니 이렇게 나옵니다. Ở trong đó có nói kẻ kiêu ngạo thì thích tranh luận, biện luận à? 교만한 자는요 변론과 다툼을 많이 해요. Người kiêu ngạo thì thích tranh luận và tranh cãi à? 그러니까 말이 많다 이 말이에요. Có nghĩa là nhiều lời à? 욥도 야 말이 많아졌어요. Gióp cũng đã nhiều lời à? 이거 이 지혜 이거 합리적이지가 않은데 이거 왜 그러냐? Điều này nó đâu có hợp lý đâu. Tại sao nó lại như vậy à? 그런데 하나님이 딱 이제 나타나셔서 Nhưng mà Đức Chúa Trời đã hiện ra 하나님의 크심, 하나님이 얼마나 위대하신 분인지를 설명하니까 và đã giải thích về Đức Chúa Trời là đấng vĩ đại, to lớn như thế nào. 저절로 겸손해졌죠. Thì Gióp đã tự động trở nên khiêm tốn à? 그러니까 이 말이 딱 없어졌어요. Lúc đó là Gióp không còn gì để nói à? 예, 할 말이 없어요. Không còn gì để nói à? 겸손하면 이제 말이 줄어드는 겁니다. Khi mà khiêm tốn thì sẽ kiệm lời đi à? 그러니까 이 욥이 딱 겸손해지니까 어떻게 Và 됐어요? khi mà Gióp trở nên khiêm tốn thì thế nào đây ạ? 42장 Đoạn 42 7절입니다. câu 7 ạ. 여호와께서 욥에게 이 말씀을 하신 후에 대만 사람 엘리바스에게 이르시되 내가 너와 내 두 친구에게 놓아노니 이는 너희가 나를 가리켜 말한 것이 내 종 욥의 말같이 정당하지 못함이니라. Sau khi Đức Giê-hô-va phán các lời ấy với Gióp, Ngài cũng phán với Elipha người Thê-man rằng ta nổi giận với con và hai bạn con vì các con không nói đúng đắn về ta như Gióp đầy tớ ta đã nói. 언제 하나님이 정리해 주셨어요? Đức Chúa Trời đã sắp xếp lại khi nào ạ? 욥이 겸손해졌을 때. Khi mà Gióp trở nên khiêm tốn à? 그러니까 욥이 겸손해지니까 Vì khi mà Gióp trở nên khiêm tốn à? 딱 정리해 주시잖아요. Thì Chúa đã sắp xếp lại mọi việc đúng không ạ? 누가 잘못했는지 정리해 Chúa 주잖아요. đã sắp xếp lại cho biết được rằng ai là sai à? 일단 하나님의 관점에서 Trước tiên- 가장 중요한 건 뭐냐면 Cái quan trọng nhất ở quan điểm của Đức Chúa Trời là gì ạ? 우리가 겸손해지는 것을 Đó là việc chúng ta trở nên khiêm tốn à? 하나님 원하시는 거예요. Đó là điều mà Đức Chúa Trời muốn à? 겸손이 신앙의 기본입니다. Sự khiêm tốn là điều cơ bản trong đức tin à? 하나님이요 그것을 원하셔요. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn điều đó à? 사무엘하 Samuel 2 à? 22장 보겠습니다. Đoạn 22 à? 사무엘하 22장 Samuel 2 đoạn 22 28절 câu 28 à? 주께서 곤고한 백성은 구원하시고 교만한 자를 살피사 낮추시리이다. Chúa giải cứu người khiêm tốn, nhưng Chúa để mắt nhìn kẻ kiêu căng để hạ chúng xuống. 이 교만한 자의 반대를 곤고한 백성이라고 그랬습니다. Đối ngược với lại người kiêu căng ạ, người kiêu ngạo đó chính là người khiêm tốn à? 이 곤고하다라는 말은요. Cái từ khiêm tốn ở đây ạ 도움이 필요한 사람을 말하는 거예요. là nói về người cần nhận được sự giúp đỡ à? 그러니까 자기의 처지를 아는 사람, Người mà biết cái tình cảnh của bản thân mình à? 그 사람은 항상 공고한 사람이에요. Người đó thì luôn luôn khiêm tốn à?
하나님이 늘 필요합니다. luôn cần Đức Chúa Trời à? 그게 겸손한 사람이에요. Đó là người khiêm tốn à? 다윗이 어땠어요? David đã như thế nào à? 다윗은 항상 하나님 찾거든요. David luôn tìm kiếm Đức Chúa Trời à? 하나님이 멀어지는 것을 아주 두렵게 여겼습니다. David đã rất là sợ cái việc mà 그래서 rời xa Đức Chúa Trời à? 다윗이 쓴 시편에 보면은 Ở trong thi thiên mà David viết à? 하나님이여 나를 떠나지 마옵소서. Con nói rằng xin Đức Chúa Trời đừng rời khỏi con à? 늘 다윗은 주의 날개근을 아래 거하기 원했습니다. David luôn mong ở dưới bóng cánh Chúa à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그러니까 이 공고한 사람이에요. Nên ông là người khốn khó, người khiêm tốn à? 그러니까 이 교만이라는 말은 하나님 필요 없다는 뜻이에요. Người kiêu ngạo có nghĩa là không cần Đức Chúa Trời à? 하나님 필요 없는 거예요. Không cần Đức Chúa Trời à? 그러니까 하나님과 함께하지 않는 사람. Người mà không ở cùng, không có Đức Chúa Trời ở cùng à? 그게 교만한 Đó 상태거든요. là trạng thái kiêu ngạo à? 도움이 필요 없어요. Vì người đó thấy rằng không cần sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời à? 내가 다 알고 Mình biết hết, 내가 다 할 수 있고 mình có thể làm hết. 하나님이 없어진 상태. Cái trạng thái mà Đức Chúa Trời biến mất ở trong đời sống à? 우리 신명기 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng mở Phục truyền luật lệ ký à? 신명기에도 비슷한 말씀이 있습니다. Ở trong Phục truyền luật lệ ký cũng có lời tương tự à? 신명기 8장입니다. Phục truyền luật lệ ký đoạn 8 à? 이 신명기 8장에는 왜 하나님이 광야를 우리에게 허락하셨는지가 Ở 나오잖아요. trong Phục truyền luật lệ ký đoạn 8 này có nói lý do tại sao Đức Chúa Trời lại cho dân này đến hoang mạc à? 14절에 Câu 14 à? 두렵건대 내 마음이 교만하여 내 하나님 여호와를 잊어버릴까 하노라. Thì lòng anh em kiêu ngạo, quên Giê-hô-va Đức Chúa Trời là đấng đem anh em ra khỏi Ai Cập. 그러니까 이 교만한 상태가요. Cái trạng thái kiêu ngạo à? 곤고하지 않은 상태예요. Đó là cái trạng thái không khiêm tốn à? 하나님이 필요하지 않은 상태, 곤고하지 않은 상태, Là 도움이 필요하지 않은 상태예요. cái trạng thái kiêu ngạo là trạng thái khốn khó, không phải là trạng thái khốn khó và không cần sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời à? 그러니까 하나님이 별로 필요 없으니까 잊어버리는 거예요. Nên là thấy Đức Chúa Trời không có cần thiết lắm nên là quên mất đi Đức Chúa Trời à? 네. 하나님은 우리가 겸손하기를 정말 Đức 원하십니다. Chúa Trời thực sự rất mong chúng ta khiêm 그러니까 tốn à? 우리에게 어려움을 주시는데 Nên Ngài ban cho chúng ta khó khăn à? 그 어려움을 통해서 Và thông qua khó khăn đó à? 우리가 더욱 하나님을 의지해야 됩니다. Chúng ta phải dựa dẫm vào Đức Chúa Trời hơn nữa à? 이는 너를 낮추시며 그랬잖아요. Ở trong này cũng đã nói rằng là để hạ anh em xuống à? 낮추기 위해서. Để hạ chúng ta xuống à? 기도의 모습은 기도하는 행위는 Cái việc cầu nguyện à? 하나님을 의지하는 대표적인 행위입니다. Đó chính là một trong những cái việc tiêu biểu, đó là dựa dẫm vào Đức Chúa Trời. 이 기도가 정말 영적인 행위예요. Cái việc cầu nguyện là cái việc rất mang tính thuộc linh à? 하나님과의 관계에 문제가 생기면 기도가 안 돼요. Khi mà mối quan hệ của mình với Đức Chúa Trời gặp vấn đề thì sẽ không cầu nguyện được à? 기도는 영적인 행위이기 때문에 그래요. Vì việc cầu nguyện là việc thuộc linh à? Việc làm thuộc linh à? 그러니까 기도가 내 삶 가운데 기도가 없다는 것은 Ở trong đời sống của mình mà không có sự cầu nguyện à? 정말 하나님과의 관계에서 큰 문제가 생겼다는 것이고 Có nghĩa là trong đời sống của mình đang xảy ra vấn đề rất lớn với Đức Chúa Trời à? 결국은 그것은 교만과 연결되는 Và 거예요. cái việc đó sau cùng là nó liên kết với cái sự kiêu ngạo à? 내가 정말 교만하다는 거예요. Tức là mình rất kiêu ngạo. 기도 생활이 안 된다는 거예요. Cái việc mà mình không cầu nguyện được ấy ạ, 그러니까- có nghĩa là vậy. 하나님 잊어버렸다는 얘기거든요. Và đó cũng đồng thời là việc chúng ta không có. 하나님을 잊어버렸다는 Có nghĩa 이야기. là mình quên mất đi Đức Chúa Trời à? 하나님 필요 없다는 얘기예요. Có nghĩa là mình không cần Đức Chúa Trời à? 라오디게아 성도들이 뭐라고 말했습니까? Các tín hữu ở trong hội thánh Lao-đi-xê đã nói gì à? 나는 부자라 Tôi là người giàu có. 부요하여 부족한 것이 없다 하도다. Tôi giàu, tôi đã phát đạt rồi, tôi không cần gì nữa. 예수님이 뭐라고 하셔요? Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã nói gì à? 내 곤고한 것과 가난한 것과 눈먼 것과 빈곤한 것을 벌거벗은 것을 내가 아노라. Con không biết rằng mình đang cùng khổ, đáng thương, nghèo ngặt, đùi mù, lõa lồ. 벌거벗은 것, Trần truồng. 눈먼 것. 예수님 뭐, 보실 때는 너무 부족한 것 투성인데 Tức là khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì thấy họ rất thiếu sót à? Thiếu thốn à? 라오디게아 성도들은 Nhưng mà các tín hữu ở hội thánh Lao-đi-xê 하나님께 기도하지 않아요. lại không cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 내가 부자인데 Tôi là người giàu mà.
부족한 게 없는데. Tôi đâu thiếu gì đâu. 내 힘으로 다 할 수 있는데. Bằng sức của tôi có thể làm hết mà. 그게 교만이거든요. Đó là sự kiêu ngạo à? 하나님이 필요하지 않은 상태. Trạng thái mà không cần đến Đức Chúa Trời. 이 교만한 사람은요, Người kiêu ngạo à? 이 조심성이 떨어집니다. Sẽ đánh mất đi, sẽ làm giảm mất đi cái sự cẩn thận à? 겸손한 사람일수록 Càng là người khiêm tốn à? 항상 조심합니다. Luôn thận trọng à? Thì luôn thận trọng à? 그 민수기에 보면은 Ở trong sách Dân Số Ký à? 모세를 대적했던 고라가 나오죠, 고라. Ở trong đó có nói đến Cô-ra là người đã đối đầu lại với Môi-se đúng không ạ? 민수기 16장 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở Dân Số Ký đoạn 16 à? 민수기 16장. Dân Số Ký đoạn 16. 예. 이 고라가 당을 만들어서 모세를 대적했는데 Cô-ra đã lập ra một đảng đối đầu với lại Môi-se à? 이것이 이제 교만이죠. Ở đây chính là sự kiêu ngạo à? 자, 3절에 보시면은 Câu 3. 그들이 모여서 모세와 아론을 거스려 그들에게 이르되 너희가 분수에 지나도다. Họ cấu kết với nhau chống lại Môi-se và Aaron. Họ tố cáo. 이 모세와 아론을 Họ 대적했습니다. đã đối đầu với lại Môi-se và Aaron ạ. 그런데 하나님 말씀하시기를 Nhưng mà lời của Đức Chúa Trời 9절에 thì phán rằng, 읽어주세요. câu 9 à, 9절 Đức Chúa 10절. Trời của Israel đã biệt riêng anh em khỏi hội chúng Israel và đem anh em đến gần Ngài để làm công việc trong đền tạm của Đức Giê-hô-va và phục vụ trước mặt hội chúng. Việc ấy anh em cho là nhỏ mọn sao? 네. 이 성전에서 봉사하는 것, 이 고라는 레위 사람이잖아요. Những người Cô-ra là những người Lê-vi à? 그러니까 하나님이 특별히 세운 사람이에요. Là những người mà được Đức Chúa Trời lập lên một cách đặc biệt à? 봉사를 하고 있었단 말이에요. Tức là họ cũng đang phục vụ thôi à? 근데 자기가 하는 일은 작아 보여요. Nhưng mà họ lại thấy cái việc mình làm là nhỏ à? 그리고 아론과 모세 보니까 이게 되게 멋있게 보이거든요. Và nhìn thấy việc của Aaron và Môi-se thì trông rất là ngầu à? 그러니까 자기가 하는 일을 하찮게 여겼습니다. Nên là họ xem cái công việc mà mình đang làm là hạ đẳng, là thấp à? 그러니까 이게 교만이거든요. Đây là sự kiêu ngạo à? 교만한 사람은 작은 일을 안 해요. Người mà kiêu ngạo thì không làm việc nhỏ à? 큰 것만 하려고 그래요. Chỉ muốn làm những việc lớn thôi à? 근데 그렇게 하면 안 되는 겁니다. Nhưng mà như vậy thì không được à? 다윗처럼 하는 것이 맞아요. Phải làm như David mới đúng à? 다윗이 골리앗을 쓰러뜨렸어요. David đã làm đã làm ngã tên Goliath à? 골리앗 잡으러 간 게 아니에요. Không 처음부터. phải ngay từ ban đầu là David đã đi để bắt tên Goliath à? 다윗은 심부름하러 간 겁니다. David chỉ là đi làm theo sự sai vặt của cha thôi à? 그러니까 하나님 앞에 작은 것에 힘쓰고 있으니까 Vì là David gắng sức ở trong việc nhỏ à? 하나님이 큰 일 할 수 있도록 연결해 주는 거예요. Đức Chúa Trời liên kết cho David làm được việc lớn à? 다윗은 겸손하려고 애를 썼던 사람이에요. David là người đã gắng sức để có thể khiêm tốn hả? 시편 Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên, 131편입니다. đoạn 131 à? 시편 Thi Thiên, 131편 đoạn 131, 1절 câu 1 ạ. 여호와여 내 마음이 교만치 아니하고 내 눈이 높지 아니하오며 내가 큰 일과 미치지 못할 기이할 일을 힘쓰지 아니하나이다. Lạy Đức Giê-hô-va, lòng con không kiêu ngạo, mắt con không tự cao, con cũng không theo đuổi những việc quá lớn lao hay những việc kỳ diệu quá cho con. 다윗이 왕인데요. David là vua, 왕이 못할 것이 어디 있습니까? làm gì có việc gì vua không thể làm à? 왕은 큰 일을 하는 사람인데요. Vua là người làm việc lớn à? 그런데 다윗의 마음이 겸손하잖아요. Nhưng mà tấm lòng của David thì khiêm tốn à? 하나님 앞에 겸손하기를 애를 썼던 사람이에요. David là người gắng sức để trở nên khiêm tốn trước mặt Đức Chúa Trời à? 그러니까 하나님이 쓰시는 거예요, Nên 다윗을. là Đức Chúa Trời đã sử dụng David à? 하나님 마음에 합한 사람이라고 했죠. Là người hợp lòng với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그러니까 다윗을 사랑하시는 거예요. Nên là Đức Chúa Trời 하나님이 하나님이. mà Đức Chúa Trời yêu thương David à? 교만한 자를 미워하시고 Ngài ghét kẻ kiêu ngạo à? 겸손한 자에게 은혜를 주신다는 것은 사랑한다는 뜻이에요. Nhưng mà Ngài
하나님이 교만한 자를 미워하신다고 그랬죠? Đức Chúa Trời nói là Ngài ghét kẻ kiêu ngạo đúng không ạ? 그럼 겸손한 자는요? Nhưng mà người khiêm tốn thì thế nào ạ? 하나님이 Đức Chúa Trời ạ? 겸손한 자에게 은혜를 주신다 Đức 했습니다. Chúa Trời nói rằng Ngài ban ân điển cho người khiêm tốn ạ. 겸손한 자를 사랑하신다는 거예요. 하나님이. Ban ân điển ở đây có nghĩa là Đức Chúa Trời yêu thương à? 이 다윗이 겸손하게 살려고 애를 쓰니까 하나님 사랑하시는 거예요. Vì David cố gắng để sống khiêm tốn nên Đức Chúa Trời yêu thương David 네, à? 우리는 겸손하게 살면 돼요. Chúng ta chỉ cần sống khiêm tốn là được à? 나에게 맡겨진 일을 귀하게 여기고 Chúng ta phải xem công việc được giao phó cho mình là quý giá à? 거기에 충성되게 살면 되고요. Và sống một cách trung tín ở trong đó là được à? 또 미치지 못할 귀한 일, 크고 큰 일을 하나님께 맡겨요. Những cái công việc khó à, thì chúng ta giao phó lên Đức Chúa Trời à? 하나님께 다 맡기세요. Mình cứ giao phó hết lên cho Đức Chúa Trời à? 원수 갚는 것이 내게 있으니 내가 행하리라. Việc báo trả kẻ thù nằm trong tay ta. Việc đó là việc của Đức Chúa Trời à? 하나님 역사하십니다. Đức Chúa Trời làm việc à? 하나님께 맡기세요. Mình hãy giao phó lên Đức Chúa Trời à? 내가 할 수 없는 일을 하나님께 맡기세요. Những việc mà mình không thể làm mình hãy giao phó lên Đức Chúa Trời à? 우리가 할 수 없는 일이 굉장히 많습니다. Có rất nhiều việc chúng ta không thể làm à? 할 수 없는 일이 많아요. Có 우리 rất nhiều việc 능력으로. chúng ta không thể làm à? Với năng lực này của chúng ta, 하나님께 맡기는 거예요. chúng ta phải giao phó lên Đức Chúa Trời à? 그게 겸손입니다. Đó chính là sự khiêm tốn à? 그러니까 겸손한 사람은 항상 마음에 평강이 있어요. Người mà khiêm tốn trong lòng luôn có sự bình an à? 내 짐을 여호와께 맡겨 버리라. Hãy giao phó gánh nặng của con cho Đức Giê-hô-va. 짐을 맡기는데 얼마나 평안해요. Cái việc mà giao gánh nặng rồi thì lúc này cảm thấy bình an và nhẹ nhõm biết bao à? 짐을 맡기는 겁니다. Mình phải giao phó gánh nặng à? 한 가지만 더 보시죠. Mình xem thêm một cái nữa à? 고린도전서 Sách Cô-đinh-tô nhất à? 5장입니다. Đoạn 5 à? 고린도전서 5장 Cô-đinh-tô nhất đoạn 5 à? 1절 Câu 1 à? 2절입니다. Câu 2 à? 예. 너희 중에 심지어 음행이 있다함을 들으니 이런 음행은 이방인 중에라도 없는 것이라. 누가 그 아비의 아내를 취하였다 하는도다. 그리하고도 너희가 오히려 교만하여져서 어찌하여 통한이 여기지 아니하고 그 일 행한 자를 너희 중에서 물리치지 아니하였느냐. Có tin đồn rằng trong anh em có sự dâm loạn, một thứ dâm loạn đến nỗi ngay cả các dân ngoài cũng không có như thế. Vì có kẻ đã ăn nằm với vợ kế của cha mình, thế mà anh em còn vênh vang, đáng ra anh em phải than khóc và loại trừ kẻ làm điều đó ra khỏi anh em. 여기 고린도 성도들은 Các tín hữu ở hội thánh Cô-đinh-tô ở đây à? 교회 안에 많은 죄들이 들어왔어요. Đã để cho nhiều tội lỗi đi vào trong hội thánh à? 그런데 Thế nhưng à, 죄에 대한 반응이 이상한 cái 거예요. phản ứng của họ với tội lỗi nó rất là kỳ à? 그러니까 죄가 들어오면 Khi mà tội lỗi đi vào à, 통한이 여겨야 되거든요. thì phải có tấm lòng thống hối à? 그런데 이게 큰 죄를 지었는데도 그냥 용납해요. 용납. Nhưng mà trong khi có tội lớn như vậy họ cứ dung nạp thôi à? 근데 이 원인이 뭐냐? Nhưng mà nguyên nhân của việc này là gì à? 이게 교만해서 그런 거다 이 말이에요. Đó là vì sự kiêu ngạo à? 교만한 사람 하나님을 높이지 않잖아요. Người mà kiêu ngạo thì không có tôn cao Đức Chúa Trời à? 그러니까 경외하지 않는다는 거예요. 하나님 두려워하지 않는다는 Không có kính 겁니다. sợ Đức Chúa Trời à? 그러니까 하나님 두려워하지 않으니까 말씀도 두려워하지 않아요. Không có sợ Đức Chúa Trời nên cũng không có sợ lời Đức Chúa Trời à? 하나님과 관련된 모든 것이 두렵지 않아요. Và cũng không có sợ tất cả những cái liên quan với Đức Chúa Trời à? 교회도 두렵지 않아요. Và cũng không có sợ hội thánh à? 만물 위에 교회라고 그랬는데 Chúa đã đặt để hội thánh ở trên muôn vật à? 교회도 두렵지 않아요. Cũng không có sợ hội thánh nữa à? 두려운 게 없어요. Không có 교만한 sợ gì 사람. à? Khi mà kiêu ngạo ấy à? 죄가 들어왔는데 Tội lỗi đã đi vào à? 이게 두려운 일이잖아요. Đây là chuyện sợ đúng à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao à? 우리의 삶 가운데 죄를 허용하는 것 자체가요. 엄청 교만하다는 증거예요. Cái việc mà chúng ta cho phép tội lỗi đi vào trong đời sống của chúng ta đó chính là sự kiêu ngạo, rất kiêu ngạo à? 겸손한 사람은 죄 짓는 것을 두려워합니다. Người mà khiêm tốn thì rất sợ việc phạm tội à? 하나님이 떠나가실까 봐 두렵습니다. Sợ Đức Chúa Trời sẽ rời xa mình à? 작은 죄도 Kể cả tội nhỏ à? 두렵거든요. Cũng sợ à? 근데 점점 교만해지면서 Nhưng mà khi mà càng ngày càng trở nên kiêu ngạo à? 허용하는 게 많아져요. Thì bắt đầu là sẽ cho phép nhiều cái đi vào à?
작은 죄들이 많아진다고요. Những cái tội nhỏ nó trở nên nhiều à? 그러면서 큰 죄로 나아가거든요. Và rồi dẫn đến cái việc là phạm tội lớn à? 죄를 보면 통한이 여겨야 되는 것이 Thấy tội lỗi thì phải có tâm linh thống hối. 겸손한 마음입니다. Thì đó là tấm lòng khiêm tốn à? 내 안에 있는 죄도 그렇고 Kể cả tội ở trong mình cũng vậy. 교회 안에 있는 모습도 그렇고 Kể cả hình 내 안에 있는 내 안에 있는 죄를 발견했을 때 내 kể cả 스스로 khi mà mình tự phát hiện ra tội lỗi ở trong mình thì cũng vậy. 통한이 여기는 것이 맞다고요. Thì có tâm linh thống hối đó là điều đúng đắn à? 애통하게 여기, 슬프게 여기는 것이 Phải có 맞다. lòng buồn bã à? 우리 교회 안에서도 Kể 마찬가지고 cả ở trong hội thánh cũng vậy à? 다른 사람들의 죄를 볼 때도 마찬가지예요. Kể cả khi mà mình thấy tội lỗi của người khác cũng vậy à? 근데 교만하면 Nếu như mà kiêu ngạo à? 무감각해져요. Mình sẽ trở nên không có cảm giác, mất cảm giác à? 예수님이 성전에서 장사하는 사람들을 보고요. Đức Chúa Giêsu khi mà nhìn thấy những kẻ đang bán hàng ở trong đền thờ à? 화를 내셨어요. Ngài đã nổi giận à? 그들의 책상을 뒤엎었습니다. Ngài đã lật đổ bàn của họ à? 크게 화를 내신 거예요. Ngài đã nổi cáu rất lớn à? 왜냐하면 예수님 애통하는 마음이 있거든요. Tại vì Đức Chúa Giêsu có tâm linh thống hối à? Đau lòng à? 죄에 대해서 슬퍼하는 마음이 있거든요. Ngài có lòng đau buồn vì tội lỗi à? 우리에게도 그런 마음이 있어야 됩니다. Chúng ta cũng phải có tấm lòng như vậy à? 이 죄에 대한 바른 마음이 필요해요. Chúng ta cần phải có tấm lòng đúng đắn đối với tội lỗi à? 다윗이 아주 겸손한 사람이잖아요. David là người rất khiêm tốn đúng không ạ? 다윗도 교만해졌을 때 죄 지은 거예요. David cũng đã phạm tội khi mà trở nên kiêu ngạo à? 간음죄와 살인죄를 범했습니다. David đã phạm tội tà dâm và giết người à? 요압에게 우리아를 죽이라고 맡겼죠. David đã giao phó cho Joab là hãy giết Uri đúng không ạ? 요압이 Joab à? 우리아가 죽었습니다. 보고했습니다. 다윗에게. Và đã báo cáo với David rằng Uri đã chết à? 그때 다윗이 뭐라 했어요? Lúc đấy David đã nói gì ạ? 충신 우리아가 죽었는데 Lúc đấy mặc dù là một trung thần, Uri của David đã chết, 칼은 이 사람이나 저 사람이나 죽이느니라. nhưng mà David lại nói rằng gươm đao lúc thì giết người này, lúc giết người kia đúng không ạ? 애통하는 마음이 없어요. David không có lòng đau thương, thống hối à? 아주 충성스러운 그 우리아가 죽었는데요. Khi nghe tin một trung thần của mình là Uri chết à? 그리고 사실은 자기가 죽였잖아요. Ông lại không có tấm lòng đau thương à? Mà trong khi Dạ. đó chính xác ra là chính David đã giết ông à? 애통하는 마음이 없어요. Nhưng ông lại không có lòng đau thương à? 그게 교만의 증거거든요. Đó là chứng cứ của việc kiêu ngạo à? 하박국서 Chúng ta mở sách Habakkuk à? 하박국 Sách Habakkuk. 미가 나움 Mika Nahum Habakkuk. Habakkuk à? 스바냐 Sachari à? 소포니 미가 나움 하박국 스바냐 Miche Nahum Habakkuk. 소포니 Sophoni. 하박국 2장 Habakkuk đoạn 2 ạ. 4절입니다. Câu 4 ạ. 보라 그의 마음은 교만하며 그의 속에서 정직하지 못하느니라. 그러나 의인은 그 믿음으로 말미암아 살리라. Hãy xem kẻ kiêu căng không có tâm hồn ngay thẳng, nhưng người công chính sẽ sống bởi đức tin mình. 그러니까 이 마음이 교만하면요 Tấm lòng mà kiêu ngạo à 거짓말도 막 한다니까요. thì sẽ nói thì sẽ có cả nói dối à. 그러니까 죄가 많이 허용이 돼요. Tức là sẽ cho phép nhiều tội lỗi đi vào à. 통한이 여기는 것이 없어요. Không có lòng thống hối à. 아나니아와 삽비라가 Anania và Sapphira 베드로에게 땅값 얼마를 숨기고 đã giấu một phần tiền bán đất đi à. 거짓말 하잖아요. Và đã nói dối Phi-e-rơ đúng không ạ? 아니 솔직하게 얘기하면 되는데 Đáng nhẽ ra họ nói thật là được ạ. 그걸 왜 속이냐고요. Mà sao lại đi lừa dối ạ, lừa gạt à? 겁이 없잖아요. Họ không sợ à? 두려운 게 없잖아요. Họ không sợ gì 그럼 à? 그게 교만한 거예요. Đó chính là trạng thái kiêu ngạo à? 이 죄를 쉽게 지어요. Họ dễ dàng phạm tội à? 그 원인이 교만해서 그런 거예요. Và nguyên nhân đó là vì kiêu ngạo à? 그 사도행전 5장에 보면은 Ở trong công vụ các sứ đồ đoạn 5 à? 그건 교회를 속인 거라고 돼 있습니다. Ở trong đó có nói ạ, như vậy là lừa dối hội 또 thánh à? 성령을 속인 거라고 했습니다. Và cũng đã nói đó là lừa dối thánh 그래서 linh à? 우리가
작은 죄라도 Nên cho dù là tội nhỏ đi nữa, 좀 허용하지 않는 것이 필요하고요. chúng ta cần phải không có cho phép nó đi vào. 5절 Câu 5. 그는 술을 즐기며 괴율하며 교만하며 가만히 있지 아니하고 그 욕심을 음부처럼 넓히고 또 그는 사망 같아서 족한 줄을 모르고 자기에게로 만국을 모으며 만민을 모으나니. Thật, hắn bị rượu lừa dối, hắn kiêu ngạo và không hề yên nghỉ. Lòng ham muốn của hắn mở rộng như âm phủ, như sự chết. Hắn không bao giờ no chán. Hắn tập trung mọi nước và quy tụ muôn dân về cho mình. 이 중심이 자기예요. Trọng tâm ở đây đó là bản thân à? 자기에게로 만국을 모으며. Hắn tập trung mọi nước vào mình ạ và quy 예. tụ muôn dân về cho mình. 그 교만한 사람 특징이 Đây là 자기 đặc trưng 중심이에요. của người kiêu ngạo, đó là đặt mình làm trọng tâm à? 항상 자기 생각해, 항상 Lúc 자기. nào cũng nghĩ mình thôi à? 내 억울한 거, Cái oan ức của mình, 내 어려운 거, cái khó khăn của mình, 항상 나 자기. cái gì cũng mình. 그 마귀가 그렇게 이야기했잖아요. Giống như ma quỷ đã nói à? 내가 Ta, là ta. 자신을 강조하거든요. Nhấn mạnh mình à? 그런데 중심은 항상 Nhưng 하나님 중심인 Nhưng 거예요. mà trọng tâm ở đây đáng nhẽ ra chúng ta luôn phải đặt là Đức Chúa Trời à? 하나님께로 모여야 돼요. Chúng ta phải tập trung và quy tụ vào quanh Đức Chúa Trời à? 사도 요한이 뭐라고 했습니까? Sứ đồ Giăng đã nói gì à? 나는 쇠하여야 하리라. 그는 흥하여야 하겠고 나는 쇠하여야 하리라. Đấng đó làm cho thịnh và Ye- tôi phải suy à? 예수님은요. Đức Chúa Giêsu à? 예수님은 높아져야 되고 나는 낮아져야 된다. Tức là Đức Chúa Giêsu phải được tôn cao còn mình phải hạ xuống à? 그게 맞는 거잖아요. Đó là điều đúng à? 하나님 높이는 거예요. Mình phải tôn cao Đức Chúa Trời à? 우린 나 중심에서 하나님 중심으로 가야 됩니다. Từ cái việc mình đặt trọng tâm là mình thì mình phải chuyển qua là đặt trọng tâm là Đức Chúa Trời à? 그게 겸손해지는 길이에요. Đó là con đường để trở nên khiêm tốn à? 그죠? Đúng không ạ? 또 고린도전서 Chúng ta mở Cô Đinh Tôn nhất à? 4장 Đoạn 4 à? 20절입니다. Câu 20 à? 19절. Câu 19 à? 그러나 주께서 허락하시면 내가 너희에게 속히 나아가서 교만한 자의 말을 알아볼 것이 아니라 오직 그 능력을 알아보겠노니. Nhưng nếu Chúa muốn thì không bao lâu nữa tôi sẽ đến với anh em. Lúc ấy tôi sẽ biết không những chỉ lời nói của những kẻ kiêu căng này mà cả năng lực của họ nữa. 20절 같이 Câu 읽어보겠습니다. 20 chúng ta cùng đọc. Vì 하나님의 vương quốc Đức Chúa Trời 나라는 không 말에 chỉ 있지 bày tỏ bằng 아니하고 lời nói 오직 mà 능력에 bởi quyền 있습니다. năng. 교만한 자의 말을 알아본다. 교만한 자의 말. Ở đây con nói rằng 19절에 ở trong câu 19 con nói rằng biết lời nói của những kẻ kiêu căng. 교만한 자의 말이라고 그랬습니다. Ở đây con nói là lời nói của những kẻ kiêu căng à? 교만한 사람들은 말을 많이 하는 거예요. Tức là những người kiêu căng, kiêu ngạo thì hay nói nhiều à? 말을 많이 한다니. Nói nhiều à? 말하지 않고 행동하지 않은 사람이 교만한 거예요. Người mà chỉ nói không có hành động thì đó là người kiêu ngạo à? 네, 결과는 말에 있는 게 아닙니다. Kết quả nó không dựa vào lời nói à? 성령의 능력에 있는 거죠. Mà dựa vào quyền năng của Thánh Linh à? 그 행함이 없는 말은요, Lời nói mà không có việc làm à? 절대 열매를 맺힐 Thì 수가 tuyệt đối 없죠. không có thể nào kết trái được à? 말 많이 할 필요가 없어요. Không cần nói nhiều à? 그냥 그렇게 살면 돼요. Chỉ cần sống như vậy à? 말씀대로 살면 됩니다. Sống theo như lời của Chúa là được à? 말하는 거는 굉장히 조심스러운 Nói là 거예요. cái mà mình phải cẩn trọng à? 네. 말은 다 돌고 돌아요. Bởi vì lời nói à, rồi nó cũng sẽ xoay vòng thôi à? 네. 말에 발 없는 말이 천리를 간다는 말이 있습니다. Người ta có câu lời nói không chân đi vạn dặm à? 발 없는 말이 소문이 멀리 퍼진다는 Tức 얘기예요. là cái lời nói à, nó như là có cánh bay đi rất là xa. 말이 칼이 될 수도 있고 Lời nói của chúng 말이 ta 양약이 될 수도 있습니다. nó có thể trở thành nhát dao nhưng cũng có thể trở thành viên thuốc à? 조심해야 돼요. Mình phải cẩn thận à? 그게 겸손한 사람의 태도죠. Đó chính là thái độ của người khiêm tốn à? 특별히 말. Đặc biệt là lời nói à? 많은 다툼이 말에 의해서 생깁니다. Nhiều những cái sự tranh cạnh nó xuất phát điểm từ lời nói à? 말을 줄이는 것이 Cái việc mà mình giảm lời nói xuống à? 겸손하게 되는 길이에요. Đó chính là con đường trở nên khiêm tốn à? 욥이 하나님에 대해서 아니까 할 말이 없어지잖아요.
Job khi biết về Đức Chúa Trời rồi thì không còn gì để nói, đúng không ạ? 우리가 하나님에 대해서 알면 Nếu 겸손해지는 như 거죠. chúng ta biết về Đức Chúa Trời thì chúng ta sẽ trở nên khiêm tốn à? 하나님께 집중돼야 돼요. Chúng ta phải tập trung vào Đức Chúa Trời à? 그럼 할 말이 없어지죠. Nếu vậy thì sẽ không còn gì để nói à? 악인의 특징 중에 하나가 Một trong những đặc trưng của người gian ác à? 악인은 귀가 없어요. Người gian ác thì không có tai à? 다른 사람의 말을 듣지 않습니다. Không có nghe lời người khác nói à? 잠언 Sách Châm ngôn 잠언 6장입니다. Châm ngôn đoạn 6 à? 12절 Câu 12 à? 불량하고 악한 자는 그 행동에 괴율한 입을 벌리며 Kẻ vô lại, kẻ độc ác là kẻ ăn không ngồi rồi, miệng buông lời 여기 dối trá. 불량하고 악한 자가 Ở 나옵니다. trong này con nói là kẻ vô lại và kẻ độc ác. 악한 자의 입과 눈과 발과 손이 나와요. Ở trong này con nói đến là miệng, rồi là mắt, rồi chân, tay của kẻ kiêu ngạo à? 16절에도 Của kẻ ác à? 여호와의 미워하시는 것 곧 그 마음에 싫어하는 것이 육칠 가지니 곧 교만한 눈과 16 trời đấy. Câu 16, có 6 điều Đức Giê-hô-va ghét và 7 điều Ngài ghê tởm. 17절 곧 교만한 눈과 Mắt kiêu ngạo, lưỡi dối trá. 하나님 미워하신다고 계속 Đức 말씀하시잖아요. Trời liên tục nói là Ngài ghét điều này à? 가장 첫 번째 교만한 Cái 거예요. đầu tiên đó là kiêu ngạo à? 그런데 눈도 나오고 혀도 나오고 손도 나오고 trong 마음도 này có 나오고 nói 발도 là- 나오고 Ở trong này nói cả đến lưỡi, tay, rồi là lòng à? 여러 지체가 나오는데 Ở trong này con nói đến nhiều bộ phận à? 뭐가 빠져 있어요? Nhưng mà thiếu mất cái gì à? 귀가 없잖아요. 귀가. Không có tai à? 그 들을 귀가 없어요. Không có tai để lắng nghe à? 교만한 사람들은 다른 사람들을 말을 안 들어요. Người kiêu ngạo thì không có nghe lời người khác à? 근데 사실 말하기는 더디하고 듣기는 속히 하라고 그랬잖아요. Nhưng mà Kinh Thánh đã nói rằng hãy mau nghe, chậm nói, đúng không ạ? 들으라고 그랬잖아요. Đã nói là hãy mau nghe, hãy lắng nghe ạ. 근데 여기 잠언에도 아, 좀 얼마나 좀 많이 들으라는 말이 얼마나 많이 나오는지 몰라요. Ở trong châm ngôn này nói biết bao nhiêu những lời về cái việc nghe à? 예, 우리는 다른 사람들의 말을 들어야 됩니다. Chúng ta phải lắng nghe lời của người khác chia sẻ à? 잘 들어야 돼요. Chúng ta phải lắng nghe tốt à? 네, 오늘 이제 교만과 겸손에 대해서 좀 생각해 Hôm nay chúng ta 봤는데요. đã cùng suy nghĩ về sự kiêu ngạo và khiêm tốn à? 이게 참 중요한 문제인 것 같아요. Đây là cái phần quan trọng, rất quan trọng à? 우리가 점점 겸손해지는 것. Chúng ta phải dần trở nên khiêm tốn à? 겸손이 신앙의 바탕입니다. Sự khiêm tốn chính là nền tảng cho đức tin à? 겸손하면 Khi mà chúng ta khiêm tốn à, 많은 문제들을 극복할 수 있습니다. sẽ có thể khắc phục được nhiều vấn đề à? 겸손한 사람을 Người khiêm tốn, 하나님은 가까이 하십니다. Đức Chúa Trời ở gần người khiêm tốn à? 그러니까 많은 은혜를 받는 사람은 반드시 겸손한 사람인 거예요. Người mà nhận nhiều ân điển thì nhất định là khiêm tốn à? 겸손하기를 힘써야 됩니다. Phải gắng sức để khiêm tốn à? 하나님에 대해서 알면 알수록 Mình càng biết về Đức Chúa Trời bao nhiêu 우리는 겸손해질 수 있습니다. thì chúng ta có thể trở nên khiêm tốn bấy nhiêu à? 그리고 나 자신에 대해서 잘 알아야 돼요. Và mình phải biết rõ về mình à? 그게 겸손하게 되는 길입니다. Đó là con đường để trở nên khiêm tốn à? 성경에 겸손한 교만과 겸손에 대해서 많이 나오잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh có nói nhiều về sự khiêm tốn, kiêu ngạo, đúng không ạ? 그 말씀들을 Và những lời đó à, 우리 삶 가운데 가지고 와야 됩니다. chúng ta phải đem nó vào trong đời sống của mình mà. 그대로 행하면 됩니다. Và chúng ta chỉ cần làm theo y như vậy là được à? 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện. 사랑이 많으신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương của chúng con. 교만한 저희들의 마음과 생각을 낮춰주시고 Nguyện xin Chúa Ngài hạ tấm lòng kiêu ngạo của chúng con xuống. 또 주님의 사랑하시는 겸손한 자가 될 수 있도록 저희들을 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể trở thành người khiêm tốn và yêu thương Chúa. 우리의 힘으로는 우리가 낮아지기 어렵습니다. Chúa ơi, rất khó để chúng con bằng sức của mình và tự trở nên khiêm tốn. 주님 저희가 겸손해지기를 간절히 원하오니 주님 저희를 낮춰주시옵소서. Chúa ơi, chúng con thực sự mong muốn trở nên khiêm tốn. Nguyện xin Chúa Ngài giúp cho chúng con có thể hạ mình. 살아계신 하나님에 대해서 저희에게 알려주시고 Xin Chúa cho chúng con biết về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 우리가 하나님 중심으로 살아갈 수 있도록
도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn sống và đặt để trọng tâm là Đức Chúa Trời. 주님, 구정 연휴가 끝나고 이제 또 새로운 한 해가 시작이 Chúa ơi, 됐습니다. bây giờ kỳ nghỉ lễ Tết đã kết thúc và bây giờ là thời điểm bắt đầu của một năm mới. 또 저희에게 새로운 마음을 허락해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con tấm lòng mới. 또 연초에 계획했던 모든 것이 또 새롭게 시작할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể bắt đầu được mọi điều trong năm mới này. 주님, 3월 달에 전도 집회가 있습니다. Trong tháng 3 này chúng con cũng có hội thảo kinh thánh 또 4월 말에는 학예 수양회도 계획되어 và 있습니다. cuối tháng 4 cũng có đợt hội tu dưỡng mùa hè. 주님, 너무나 중요한 이 계획 안에 주님 함께 해주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng trong lịch trình quan trọng này. 아무쪼록 한 사람이라도 한 영혼이라도 건질 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể cứu vớt được dù chỉ là thêm một linh hồn. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.